săn vote mỗi ngày. Tải Mango Plus ngay. Chính lại tự động, tiếp sức trên mọi hành trình mới. Techcombank xin lời tự động, mỗi ngày thêm giá trị. Tân binh có Lays, cuốn vui trọn show. Fan cứng thì là bề năng, còn friend cứng thì phải nhập hội xoài. Mọi người đã tải Mango Plus để săn vote khủng mỗi ngày chưa? Tải ngay đi nha, không thì chậm ngày nào là mất vote ngày đó đó. Chinh phục của các tân binh thăng cấp và nguồn năng lượng đốt cháy sân khấu của họ không bao giờ tắt. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ thứ 7 hàng tuần trên kênh VTV3 Đài Truyền hình Việt Nam và vào lúc 20 giờ 30 phút cùng ngày trên ứng dụng giải trí Mango Plus và hệ thống YouTube của Year One. Các bạn khán giả thân mến, ở vòng 1 thì sự xuất hiện của những nhóm nhạc quốc tế đến từ Hàn Quốc và Nhật Bản thực sự đã tạo ra một làn gió mới trên sân khấu của tân binh toàn năng. Ở vòng 2 này, các tân binh của chúng ta cũng sẽ tiếp tục có cơ hội giao lưu cọ sát với các nhóm quốc tế. Một lần nữa xin được giới thiệu những đại diện tiêu biểu đến từ quốc tế sẽ tham gia giao lưu ở vòng 2 này cùng với chúng ta. Đó chính là Kid Phenomenon đến từ Nhật Bản và Just B đến từ Hàn Quốc. Cùng với đó là đội hình tân binh thăng cấp với 11 chàng trai tài năng đã thành công ở vòng 1. Trước khi đến với vòng 2, chúng tôi xin được thay mặt cho ban tổ chức gửi lời cảm ơn đến nhà đồng đầu tư và nhà tài trợ của chương trình. Xin được trân trọng cảm ơn nhà đồng đầu tư Techcombank sinh lời từ đầu, nhân rộng giá trị, mở lối tiềm năng. Chúng tôi xin được gửi lời cảm ơn đến nhà tài trợ Kim Cương Lays. Snack khoai tây số 1 thế giới, tân binh có Lays, cuốn vui chọn show. Cảm ơn đến đối tác di chuyển độc quyền BYD Việt Nam, biểu tượng của hành trình vượt kỳ vọng, xuyên quốc gia, truyền cảm hứng và đồng hành với thế hệ âm nhạc mới, tự tin, tỏa sáng, vươn mình ra thế giới. Xin được trân trọng cảm ơn nhà tài trợ bạc, nhãn hàng siêu cay đến từ nhà sản xuất Ace Cook đã đồng hành cùng chương trình Tân binh toàn năng. Sự đồng hành từ siêu cay đã tiếp lửa cho hành trình rèn giũa, tiếp sức cho các tân binh vượt giới hạn, thách thức bản lĩnh và bứt phá chính mình. Để đến với các tiết mục của vòng 2 thì Thùy Linh xin được nhắc lại với các bạn quy tắc của vòng 2 như sau. Ngay sau khi có kết quả của vòng 1 thì nhà sản xuất toàn năng Subin cùng với các thành viên trong đội hình tân binh thăng cấp đã có một cuộc họp nhanh để quyết định họ sẽ lấy kết quả trình diễn của nhóm nhạc quốc tế nào làm điểm cột mốc cho phần trình diễn của mình. Điều quan trọng là căn cứ vào mức thử thách cho vòng 2 đã được lựa chọn trước đó. Vượt thử thách thành công, chúng ta sẽ nhận đặc quyền tương ứng. Và nếu như không vượt qua thử thách, sẽ bị cộng thêm 3% thử thách ở vòng tiếp theo. Kết thúc 2 vòng thì như thường lệ, khán giả hiện trường sẽ bình chọn cho top 3 tân binh mà các bạn yêu thích. Và số điểm bình chọn này sẽ được tính vào điểm tích lũy cá nhân của mỗi tân binh. Và ở vòng 2 này, nếu như chỉ một bước sẩy chân, chúng ta không đạt được kết quả như kỳ vọng thì 3 tân binh có điểm tích lũy cá nhân thấp nhất đến thời điểm hiện tại sẽ bị rơi vào trạng thái đóng băng. Chúng ta sẽ cùng đến với các mức thử thách được đưa ra ở vòng 2 này. Và bây giờ hãy cùng xem là nhà sản xuất toàn năng Subin cùng với đội hình tân binh thăng cấp lựa chọn mức thử thách nào ở vòng 2 này ạ. 100% cho vòng đầu và 90% cho vòng thứ hai.
Xin mời nhà sản xuất toàn năng Soobin và 11 tân binh thăng cấp xác nhận lại mức thử thách lựa chọn cho vòng 2 công diễn 2. Chúng tôi biết cái năng lực và cái sức lực của mình nó đang nằm ở đâu, và chúng tôi đề cao cái sự an toàn cho tất cả các thành viên trong team. Vậy cho nên là team tân binh toàn năng vẫn sẽ giữ nguyên cái mức thử thách, đó chính là 90%. Xét về cái độ cháy ở trong tiết mục, mình tự tin vào các bài hát ở vòng 1 hơn. Còn vòng 2 thì mình đang rất là lo. Mình không biết là có thể vượt qua được hay không. Và mức thử thách ở vòng 2 là 90%. Đạt được mức thử thách này, chúng ta sẽ có cơ hội trừ 3% mức thử thách ở vòng sau. Điều quan trọng nhất là bảo toàn được số lượng thành viên 11 người sẽ cùng nhau đi tiếp. Các bạn khán giả chắc hẳn là sẽ đồng tình với sự lựa chọn này của nhà sản xuất toàn năng Soobin chưa? Và ngay bây giờ thì các bạn đã sẵn sàng để cùng đốt cháy sân khấu của chúng ta chưa ạ? Và bây giờ thì sân khấu đã sẵn sàng để chào đón sự quay trở lại của nhóm nhạc quốc tế. Hãy cùng đến với những đại diện tài năng đến từ Nhật Bản, Kid Phenomenon. Xin chào các tiền bối Kid Phenomenon ạ. Chào mừng mọi người đã đến Việt Nam. Chúng em là nhóm Tân binh toàn năng. Onegaishimasu. Uznek Ganbare. Tụi em có một món quà dành tặng cho tiền bối. Nhưng mà trước hết thì cho em hỏi là tiền bối có biết một món trái cây nào đặc trưng ở Việt Nam không ạ? Đã từng thử qua chưa? Và em muốn dành cho các tiền bối đây một loại trái cây rất là đặc sản nổi tiếng của Việt Nam. Get it out. It's really fresh. Yeah, fresh. Thank Maybe from the tree down. Have you guys ever seen this before? I don't ever try this. Yeah, it's the first time. Should try this today, right now. Right now. Yes. Đầu tiên thì khi mà mới nhận trái măng cụt về thì sẽ có nguyên như thế này. Thì mọi người sẽ phải cắt nửa ra, cut in half, like this. Tiếp theo thì mình sẽ cầm một cái dĩa và mình sẽ múc lên và mình sẽ ăn thôi ạ. Và mình sẽ nhổ nhả hạt ra. Và nếu mà mọi người theo cách ăn dân dã của thì có thể là sẽ có thể gặm trực tiếp vào ăn luôn, nhưng mà không được ăn vỏ. And like this. I want to see your reaction right now. Near your mouth. 3, 2, 1. Để mà có thể ăn dễ dàng hơn thì mình sẽ bóp một chút. You can do like this for can easier to eat. Like this? Yeah, just Like this. Or maybe eat the whole thing. Ngon quá. Ngon quá. Em từng nghe là các anh đã từng tham gia một cái show sống còn, survival show là like I Can Z. Yeah. So how do you guys feel about it? And kiểu kỷ niệm nào mà các anh khó quên nhất? 結成したての時にたくさん喧嘩をしたんですけど、本当にグループとの向き合い方みたいなのでたくさん喧嘩して、でもそれが今に生かされてるなっていうふうに思ってて、だから本当まあ年齢も若いので喧嘩ファイティングが多かったんですけど、でもなんかそれがあったからこそ今すごい仲いいクローズなんだなっていうふうに思ってます。Dạ,
した。 Thank you for sharing. 喧嘩とかされますか？ Oh, good. Every day. Every night. Wow, good. Theo như bọn em có tìm hiểu về nhóm mình thì bọn em cũng có để ý được một cái khá là thú vị, đó là lúc mà trình diễn thì nhóm mình sẽ ưu tiên là chọn cầm mic thay vì dùng headset. Em thấy đó là một cái điều khá là thú vị, thì em muốn hỏi là lý do vì sao mà nhóm mình lại chọn dùng mic thay vì headset, và có một cái điều gì đó đặc biệt ở đây không ạ? なんでハンドマイク使うかっていうと、すごい歌に対してのなんていうんだろう、その向き合い方として、これももちろん歌えるんですけど、自分が手に持ってマイクを持ってパフォーマンスすることによってより気持ちが入って、その歌の伝えたいことがよりそのマイクに通して皆さんに伝わっていくっていう感覚があるので、僕たちはどちらかというとこっちを持って歌うことをチョイスしてます。That's why. Thì đại diện cả nhóm thì Go home. Keep phenomenon. Bye bye. Bye bye. Đại diện cho cả nhóm thì em muốn chúc mọi người có một cái thời gian thiệt là tuyệt vời ở Việt Nam, và chúng mình sẽ có một cái sân khấu thiệt là cháy cùng nhau. Okay. Of course. Yes, let's go. Take a shot. Mix. Take shot. Hi. Goodbye. Konnichiwa. Welcome to Phenomenon. Yeah. Present. This is matcha. Matcha. This is matcha. Matcha ne. You matcha? Yes, I am matcha. Wow, thank you so much. ありがとうございます。 He is addicted with to matcha. Matcha lover. Matcha lover. Especially matcha latte. Oh, latte. Oh. Then we should take a selfie with this one. Okay, of course. One, two, three. 今回のパフォーマンスの見どころは、今回この「パリオーバーデア」という楽曲では小道具を使わせていただいてるんですけど、結構この「パリオーバーデア」のミュージックビデオのちょっと再現されてる部分があったりして、なんか普通に歌って踊るだけじゃなくて、そういう僕たちらしい表現の仕方ができてるんじゃないかなと思います。この「パーティーオーバーデア」はそれこそ自分たちの楽曲にもこうやってユニゾンで一緒にみんなで歌う箇所は少ないので、こうやってみんなで、ラップ調のヒップホップスタイルでみんなでこう一斉にユニゾンして歌うところは結構パワフルで、すごく見どころ満載なのではないかなと思います。 Wait, I wanna go party tonight. Okay, let's get started. Party over here, party over here. 我就今何時愛する踏み込むペースに気をつけな OK。 Party over there 我就今 running。 だけ踏み込む前もっと気をつけな OK。 One Concert by Year One, Festival âm nhạc kéo dài hơn 10 tiếng với hơn 50 nghệ sĩ tại Vinhomes Ocean Park 3. Chính thức mở bán vé vào 11 giờ ngày 21 tháng 10 năm 2025 trên Ticketbox. Mình cùng đoàn viên thôi. Party over here. Never looking back. What you running? Party over here. Party over here. What you in my nanjing? I said, who me come a pass and it kills skin. Okay. Party over there. What you in my running? Like who me come a mind? What the heels skin. Okay. Tick tock. 止まらねえ。時計の針のフィット。キスキラス止まらねえ。止められないのフィット。お得に食ってるてべんでも人がまた増えてベロ。次第に増えるゴッペロ。What a set up party. Oh yeah. Yeah. シダ向かない俺ら常に BD ステージ上でそんなに正面ぶち切れでスピーディーついてこれるなレゴ上の方連れてくペロ忘れなこのワンデー上だけありフェノメナ Turn it up 今感じな Just feel it 踊れ tonight Get up all night we can blow It's a new basic Party over here 我就今何時 I said 踏み込むペースに気をつけな OK Party over there 我就今 running Break it 踏み込む前もっと火をつけな OK Seven on the mic
태운 또 세션스를 걷어 bounce 홀리카를 스커클 let's step on the gas 아이 기스타르게는 말 수 있는 무비 벚꽃 승진 Pussy to the edge 걔가 거의 take a race My shawty now 시발 나의 그만 일찍 변호사 Keep it low 5월에 모여 cause I'm a monster I'm turning up my content not just feel it 어떠래 tonight get up hold on wake up It's a new best Party over here what you 이만한지 I said 흠이 검은 패스니 기어치게나 okay Party over there what you 이만하니 Breaking 흠이 검은 말 모두 기어치게나 okay Seven on the microphone It's a new best 볶음 객기스러운 개쇼생 기노태시 도망라서 running 미세카이 나시 Party over there 이만 기어치게나 okay 진입하는 I can keep me loud and trendy I said a night down Korea's gonna win the game 세고와's go to shine alright Colorful is smart we're superstars 오리지널 네 혼자 style 가수와를 코너 solely 도비 고민나 뜨겁게가 just popping falling now It's a new magic Party over here what you 이만한지 I said 흠이 검은 팬 소리 기어치게나 okay Party over there what you 이만하니 Breaking 흠이 검은 말 모두 기어치게나 okay Seven on the microphone It's a new basic 볶음 객기스러운 개쇼생 기노태시 도망라서 running 미세카이 나시 Party over there 이만 기어치게나 okay Thank you. Em thích bài biên cái cách biên bài này. Cái động tác kiểu cuốn á, nhìn kiểu có signature á, đơn giản nhưng mà grooving hip hop của Nhật nó lạ lắm. Nó khác với lại hip hop của Hàn cái màu của Mỹ luôn. Đúng rồi, cái màu của Nhật lạ lắm. Thank you, there's the party over there. Thank you. Các bạn khán giả có muốn tham dự vào bữa tiệc của Kid Phenomenon không ạ? Yes. Cảm ơn. Xin chào Kid Open. Không biết là có một điệu nhảy nào mà các bạn muốn chúng tôi có thể là học theo ngay lúc này để hòa cùng với cả bữa tiệc âm nhạc các bạn không ạ? 3, 2, 1愛してる愛してる愛してるるる愛してる愛してる愛してるるる愛してる Mình cùng làm theo nhá. Yeah, ready, let's go. Okay, 3, 2, 1愛してる愛してる愛してるるる愛してる愛してる Yeah 愛してる We love you. I love you. Và câu hỏi cuối cùng ạ, khi trở về Nhật Bản thì các bạn sẽ mang theo điều gì từ Việt Nam ạ? Mang theo tình cảm gì của khán giả Việt Nam về đất nước Nhật ạ? もう皆さんの、心を盗めたと思っておりますので、そのまま日本に持ち帰って、なくすことなくまた帰ってこれる日まで、持ち続けたいと思います。Thank you very much. Thank you very much. Thanks so much. We love you. Tôi yêu các bạn. Xin chào. Thank you. Bye bye. I love you so much. I love you guys. Xin chào. Xin chào. Thank you. Thank you. Cảm ơn. Rất chuyên nghiệp và rất tài năng. Thực sự là chúng ta đã có một bữa tiệc âm nhạc ở đây rồi. Và cảm ơn các bạn khán giả đã ủng hộ cho Kid Phenomenon. Giờ là lúc mà chúng ta sẽ cùng bước vào phần bình chọn, phần thể hiện quyền năng của các bạn. Các bạn hãy cầm điện thoại lên để bình chọn cho Kid Phenomenon.
4, 3, 2, 1, time's up. Cùng bình chọn cho Keep Phenomenon đã đóng. Xin cảm ơn sự bình chọn của các bạn khán giả. Và ngay bây giờ các bạn đã sẵn sàng đến với phần trình diễn của Just Be hay chưa? Đây là sự kết hợp lần đầu tiên của hai ca khúc. Hãy cùng đón chờ họ sẽ mang đến bản mashup như thế nào ạ? Xin mời. 우선 저희의 데뷔곡들은 데미지와 게로웨이를 보여드리는 만큼 저희 또한 마음을 단단히 먹고 임하는 무대여서 그래서 아무래도 데뷔 때와는 다른 또 연차가 쌓인 지금의 저희가 보여주는 데뷔곡의 퍼포먼스를 기대해 보실 수 있지 않을까 싶어요. 그리고 첫 번째 보여드렸던 체스트와는 또 다른 매력을 느낄 수 있는 데미지 게로웨이 무대니까요. 더 기대해 주세요. Just Be! Wow! BYD tự hào cùng thế hệ trẻ Việt Nam vươn xa. 즐거워진 패닉 심장만 I can breathe and ain't got a body 쓰러지지 않고 일어날 때 Burn it, burn it, show me what you got 점점 미쳐 돌아가 숨도 끝까지 차올 시간 빛이 사라져가고 있다는 걸 알아 더 크게 소리쳐 독처럼 번져가는 어둠 속 세상에 나는 등장 한계를 뛰어넘어 준비돼서 일어나 You can bring me down 그 고통 속에 눈을 떠 따라 Let's get away 빠져나와 내 손을 잡아 You should never give up 악몽 같은 이 damage 악마 같은 damage 절대로 물러서지 마 악몽 같은 damage Give up panic 더 이상 머무르지 않길 Pay attention 새로운 anthem Everything will be alright 같은 패턴 다른 태도 어딜 너를 내려놔 We are here now 이 리듬 속에 맞출게요 난 우리가 다시 바꿔내주대 Make it run, make it hum, make it pumping 세게 피어나 Make it run, make it hum, make it pumping in a new phase 자신들은 방패 이게 바로 우리 burn it, burn it, pump 소리 좀 모여 길을 비켜봐 불을 질러봐 또 너에게 두 번의 기회는 없어 You got it I got it 길을 비켜봐 We will all grow up 소리 질러 can you feel it 아무것도 날 막을 순 없어 새로운 paradise 느껴봐 뜨거운 빛과 날 넘치 세게 피어나 느껴봐 뜨거운 It's exciting a new rage 다른 애들 따라 못해 Everybody follow run, run, run 뛰어보는 거야 Piano make some noise 길을 비켜봐 불을 질러봐 이래라 저래라 필요 없어 또 너에게 두 번의 기회
Bài này tâm lý nặng quá, bài này cái mood nó nặng quá luôn. Tiền bối chưa nhảy hết sức luôn á. Team này là nhảy siêu nét, siêu clean, là siêu sạch đó, nhảy rất sạch. Sao có thể vừa đều với nhau mà Là có cả những mấy tập trung vào giọng hát nhiều á. Người ta cầm mấy quả mic chắc. Giác họ nhảy bài này 1000 lần rồi. Thiệt. Như một thói quen luôn á. Phải nhảy gì cho thành thói quen. Just me, just me, just me, just me. You really brought the stage. Thank you. Great performance. Cảm ơn. Các bạn thấy các chàng trai chúng ta thế nào ạ? Mình phải thực sự là rất là wow với Just Be vì cái vòng 2 của Just Be thi đấu quá cháy, quá hay. Hai bài hát mắt sắp và cái kỹ năng trình diễn của Just Be nó rất là cao. Mình biết rằng với các cái nền công nghiệp của Nhật Bản hay Hàn Quốc thì cái sự nghiêm chỉnh và chỉnh chu trong từng tiết mục trình diễn nó là rất cao. Vậy cho nên khi mà mình được nhìn thấy những nghệ sĩ trình diễn performance kiểu chuyên nghiệp như vậy, mình cảm thấy rất là thích. Mình lấy đấy là một cái standard. Mình muốn rằng các nghệ sĩ của Việt Nam hay nhóm nhạc ở Việt Nam hay là đặc biệt là các bạn trong Tân Binh Toàn Năng sẽ nhìn và học hỏi được rất là nhiều thứ. Trước khi Just Be đến với Việt Nam, ngay khi mà chúng tôi công bố tên tuổi của các bạn ở trên trang chính thức của cuộc thi Tân Binh Toàn Năng, rất nhiều khán giả đã nói rằng không ngờ là ngày này cũng đã đến, chúng tôi được gặp Just Be ở Việt Nam. Và thật sự là các bạn đã đốt cháy sân khấu của chúng tôi đấy ạ. 네, 이렇게 또 좋은 기회를 주셔가지고 저희 저스트비가 또 베트남에서 또 무대를 보여줄 수 있어서 너무 영광입니다. Và các bạn dành lời khen gì cho Just Be trong tiết mục vừa rồi ạ? Mọi người nói gì ạ? 10 điểm ạ. Ở phía bên này nói đẹp trai quá. Và chúng tôi muốn giao lưu nhiều hơn với các bạn. Chúng tôi tin rằng là mỗi thành viên sẽ muốn giới thiệu về bản thân mình và có thể nói về vai trò của mình ở trong nhóm với các bạn khán giả Việt Nam ạ. Xin mời ạ, bắt đầu từ gần tôi nhất đi ạ. Xin chào. Cảm ơn. My name is Sang. Xin chào, this is Konu. Nice to meet you. Xin chào, Just Be Leader Jimin. Tôi là Just Be DY. Tôi là Siêu. Tôi là Just Be Band. Và tôi thấy là các bạn đã rất là nỗ lực học tiếng Việt ạ. Xin chào, xin cảm ơn, tôi tên là, rất là nhiều những câu tiếng Việt ạ. Vậy nếu như mà để nói một câu mà bạn muốn nói với các khán giả Việt Nam thì các bạn sẽ nói gì ạ? 1, 2, 3. Em có yêu một câu. Rất đáng yêu. Thank you Just Be. Thank you. Cảm ơn. You not only just burn the stage but you burn our heart. Thank you. Thank you so much. Thank you. Xin cảm ơn. 감사합니다. 네, 그럼 지금까지 Just Be. Bye bye. See you next time. Điều mà chúng ta yêu nhất là nụ cười của những người nghệ sĩ và nguồn năng lượng đốt cháy sân khấu của họ được thể hiện ở trên sân khấu bằng chính tài năng âm nhạc. Và chúng ta muốn giữ họ ở lại thật lâu trên sân khấu để lan tỏa nguồn năng lượng ấy với tất cả chúng ta, những khán giả hâm mộ. Đó cũng là lúc mà chúng ta thật sự đã cảm nhận được tình cảm mà người nghệ sĩ gửi gắm vào từng phần trình diễn. Và chúng tôi hy vọng rằng ở sân khấu của Tân Binh Toàn Năng, các bạn đã cảm nhận được trọn vẹn tinh thần ấy, phải không ạ? Chúng ta còn chờ đợi một phần trình diễn nữa, phải không ạ? Nhưng trước hết thì hãy cùng thể hiện quyền lực của mình ngay sau đây các bạn khán giả thân yêu. Đó chính là khi chúng ta sẽ nhấn nút bình chọn cho tiết mục Mashup vừa rồi của Just Be. Thời gian bình chọn xin được phép bắt đầu. Năm, 4, 3, 2, 1, hết giờ. Cùng bình chọn cho Just Be đã đóng. Xin được cảm ơn bình chọn của các bạn khán giả. Và tiết mục cuối cùng để khép lại vòng 2 chính là tiết mục của nhóm Tân Binh Thăng Cấp.
Ăn gì ngon quá vậy? Sao nè, đi ra ngoài nào. Cho ngồi với. Đi ngồi nè. Trời ơi, nhiều quá vậy? Toàn là combo ăn sáng cho tụi mình có sức luyện tập á. Hôm nay là lịch tập siêu căng luôn. Căng thì căng đó, nhưng mà hơi khác. Khác cái gì? Khác cái gì? Khác cái gì? Hơi khét nước, khét nước. Khét nước. Hay là Nguyên đầu tư nhẹ cho anh em? Đầu tư đi. Đơn giản với Phúc Nguyên. Đây. Nè, siêu nhiều voucher luôn nha. Cái này cà phê hay là trà sữa gì cũng có luôn. Nhiều thì đó. Tiệm nào ngon nhất có hết. Hay là mình phi ra quán gần nhất luôn đi. Đổi voucher lấy liền luôn cho nóng. Vậy thôi chia của em đi. Đừng có chia hóa đơn nữa. Đơn cái ra luôn, xịt keo luôn. Ok ra luôn. Hợp lý đấy. Nên là tí cà phê in đi để tí nữa tập cho tỉnh táo. Tập cho nó sung. Đi, đây. Go. Yeah. White Concert by Year One. Festival âm nhạc kéo dài hơn 10 tiếng với hơn 50 nghệ sĩ tại Vinhomes Ocean Park 3. Chính thức mở bán vé vào 11 giờ ngày 21 tháng 10 năm 2025 trên Ticketbox. Mình cùng đoàn viên thôi. It's showtime! Hành trình bùng nổ của tụi mình đã chính thức bắt đầu tại Mango Plus với chương trình săn vote mỗi ngày, đăng ký hội viên nhận vote và áp tích vote mỗi ngày, lập hội cùng fandom gom vote khủng đều có ở nhà xoài. Bỏ lỡ ngày nào là mất vote ngày đó đó nha. Tại Mango Plus để debut cùng tụi mình nha. Quay ra số 2 đông hơn số 1 rồi. 5 6 7 đi. Chà đà đá. Rồi tiếp luôn cái này nè, gán kiểu như là mình hít vào xong mình kéo nó đi lên. Thấy không? Chân á nó phải đi qua chân trụ rồi mới chĩa lên chưa? Shot, take a shot, take a shot, baby shot. Tầm nhìn là top shot in trong đầu, we gotta bring it up, cả bản đồ trong mắt, yeah. Với một con người thì em đôi khi em sẽ không thể quan sát được hết. Thì em nghĩ là em có một cái biện pháp là em chia nhỏ ra thành 3 nhóm đi. Khi mà tụi em chia nhỏ ra thì cái khối lượng công việc nó được chia nhỏ ra, thì em cảm thấy cái hiệu quả công việc nó tăng lên khá là đáng kể. Với cái thời gian gấp rút như vậy và cái việc học động tác cũng đã rất là khó khăn rồi, nên là tụi em đã đưa ra một cái giải pháp để có thể rèn động tác cho các bạn, và tất cả mọi người đều được hiểu cái cảm giác của động tác nó mang lại như thế nào. Thì đây là một cái giải pháp nhất thời thôi, nhưng mà em nghĩ và em mong nó có thể hiệu quả ngay lúc này. 1, 2, 3, cut. Wow. Cảm giác mình đạp xong mình nó búng cái người lên, cái đuôi nó sẽ là xé nó ra, ngã người ra. Phúc Nguyên mở này, Phúc Nguyên tay dưới. Mình đẩy cái bụng mình lên. Đúng rồi. Không, nó đang bị dày, còn anh là nó là up lên, ru up lên rồi, up, ngã người ra xíu nữa. Nè, kéo cái vai lên nè. Rất là thích bài này, động tác nó cũng rất là thú vị và nó rộng được cái người em ra. Em giải tỏa được cái hình thể nó ra cũng khá là thú vị, và bài này nó cũng rất là nhanh nữa, cũng rất là mệt. And up, bam lên, ta, chư dừng. Lên rồi. Thở. Đang bị gồng quá, nhảy bị gồng. Thở đi, uống miếng nước đi. Em cũng như là các anh em đã có cơ hội làm quen với những bài có vũ đạo nhanh từ trước đến giờ rồi. Nhưng mà ở bài này nó là một cái sự hoàn toàn khác, tại vì ngoài nhanh ra nó còn rất nhiều chi tiết khác nhau nữa. Chỉ cần lệch một chi tiết thôi thì cả đội hình xáo trộn hoàn toàn. Cho nên là cái sự tập luyện của anh em phải càng ngày càng gắt gao hơn. Mấy đoạn chi tiết nhỏ mọi người đừng có bỏ nha. Ý là nhảy cho nó clean luôn. Mấy cái đoạn mà dáng đẹp như cái này, mọi người phải làm rõ ra, xuống thấp một xíu, qua đây, lên, up lên mới rõ được cái đội hình, cái động tác. Cái này từ dưới lên, cái dáng rộng ra, cháy. Đúng rồi, cái dáng rộng ra, cháy. Lên. Nào, cho cái tay phủi đi luôn. Lên.
Nào, ok. 1, 2, 3, you out. Không có xoay cái chân, thẳng cái người luôn. Better run. Đến thời điểm hiện tại thôi nha, vừa xong động tác nhưng mà tụi em chỉ toàn là chạy nhạc chậm với nhau thôi. Và những cái động tác, những cái chi tiết detail của cái động tác tụi em chưa đụng đến luôn. Ngày nào tụi em cũng phải tập từ 8 giờ sáng tới 10 giờ hết để cho kịp tiến độ. Thời gian rất là gấp mà em rất là lo và không biết là khi nào mình mới được hoàn thành những cái detail, những cái chi tiết đó nữa. Bây giờ mình sẽ làm liên tục 5 lần cho nhớ, nhưng mà 3 lần đầu á mọi người nhảy mocking thôi, nhớ động tác. Rồi 2 lần cuối mọi người nhảy mạnh giùm em nha. Ok, vô. Từ từ nè, nghe nhạc. Lên. Mì tiếp luôn. Đi học động tác lại lẹ, nhanh, quên tùm lum. Nên nó không hài lòng về một cái mà em mãi không sửa được. Chưa sửa được mãi cái đấy thì nên em mới tức một chút. Đối với em thì Duy là một đứa nhóc, không có nói nhiều như em. Nhưng mà đối với em nha, Đức Duy thì nó là lầm lì vậy thôi nhưng mà nó rất là cố gắng. Tại vì mỗi lần mà làm sai động tác gì thì Đức Duy sẽ khó chịu với bản thân liền. Đây là một cái tinh thần em cũng sẽ học hỏi từ Đức Duy rất là nhiều. Shot, take a shot, take a shot, baby. Shot, take a shot, take a shot. Run, baby, better run, baby, better run, baby. Better run, baby, better run. Lướt. Đấy, em phải lướt luôn đó, đúng rồi. Lướt là cũng cháy. Rồi lại luôn cái shake shot đi, nối vào luôn này. Đây là lần đầu tiên em đảm nhận điệp khúc của bài và cảm thấy đây là một cơ hội rất là lớn và mình cần phải thể hiện sao cho mà anh Subin phải tự hào về mình. Lòng cháy lên nào, rồi mà trời đang lửa tại sao? Chỉ một lần hãy take a shot, yeah. Đến đây nào, khi được đến đang bay vút cao. Run up, enemy cho tầm ngầm, yeah. 1, 2, 3, you out. Run, baby, better run, baby, better run, better run. Tăng. Em nghĩ cái điều khó khăn nhất ở cái lần chuẩn bị cho công diễn thứ hai đó là cái vấn đề thời gian. Và lần này tụi em phải trình diễn 3 bài hát với đội hình đầy đủ 11 thành viên. Em nhớ là đã có ngày tụi em chạy đội hình cả 3 bài hát trong vòng một ngày duy nhất thôi. Nghĩa là tụi mình cũng cần thời gian tự tập thiệt, nhưng mà nghĩ là trong lớp á mấy đứa phải tập trung. Trong lớp mấy đứa tập trung á, thầy chỉ nhớ cái đó thì mấy đứa làm đúng. Thì trong lúc mà tự tập mình sẽ tập nhanh hơn. Chứ lúc giờ anh tự tập cho đứa thì anh còn phải chỉ lại mấy đứa từng chi tiết nhỏ nữa thì nó mất thời gian, hiểu không? Thì trong lớp mấy đứa phải gắng để ý mấy cái đó, thầy nói là phải để ý. Mình nhớ là mình đâu có sai đâu. Anh Lân thì nhớ bài, thuộc bài. Nhưng mà có mấy cái góc độ này em chỉ anh á, anh lưu ý thêm. Duy còn sai cái này. Với lại còn quên bài cái đoạn đằng sau xíu, cái đoạn sau này nè. Nhớ. Anh Hiếu ôn lại bài. Cái sườn bài thì anh nhớ tầm khoảng 70% rồi. Còn mấy chi tiết nhỏ nhỏ kiểu như chuyển động tác á, anh chưa có quen chân á. Nên là nhớ về tập lại thêm. Giờ 11 đứa chạy 13 bài mà ai cũng như ai hết, là mọi người cố lên. Cái giai đoạn này còn tinh thần mọi người thôi. Rồi anh em ơi. Cố lên. Thực sự thì ở lần công diễn 2 lần này bọn em phải tập luyện căng thẳng nhất trong tất cả những cái quá trình mà bọn em đã trải qua. Bọn em phải tập gần như là cả ngày từ 8 giờ sáng, xong một phát luyện tập liên tục xuyên suốt đến 10 giờ đêm cùng với thầy, và sau đó lại tự tập luyện đến 12 giờ đêm. Bọn em đang cày đúng như là 200% sức lực của mình, bỏ hết những cái gì mà mình đang có ra. Mình sẽ không biết một ngày nào đó mình phải đối mặt với những cái áp lực to lớn như thế nào. Và tụi em phải học cách đối mặt dần dần thôi. Tại vì trước sau nó cũng sẽ xảy ra thôi. Vì đây là cái khó khăn ở cái nghề mà bọn em chọn. Những cái dịp, những cái lần như thế này nè sẽ là những cái lần mà bọn em có thể biết được là cái sức chịu đựng, cái khả năng của bản thân mình đến đâu. Phá bỏ được những cái suy nghĩ mà bọn em đặt ra là mình sẽ không làm được đâu. Những cái giới hạn mà bọn em luôn đặt ra cho bản thân mình.
đúng nghĩa là em đang chiến đấu vì giấc mơ của em. Và em nghĩ là tất cả các thành viên còn lại cũng như vậy. Sẽ có những điều mà bọn em phải đánh đổi, sẽ có những điều mà bọn em phải học cách để làm quen, học cách để thích ứng. Khuỵu đầu gối xuống, này ngắn lắm. Pum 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 ha ha ha, đúng lên ha đa ha chắc. Cái này sau sao ta? Quăng lượng and pum. Lượng hướng nào? Hướng phải chứ. Trong ngoài tà đổi chân. Lại. Tụi em sẽ nhảy với đạo cụ, đó là một cây gậy bóng chày. Khi mà thầy nói về cái concept lần này á, thì thầy biết là bóng chày ở Việt Nam nó không có quá phổ biến như những cái quốc gia khác. Tuy nhiên thầy lại muốn mang cái màu sắc, cái tinh thần của bài hát này với cái hình ảnh những cái chàng trai chơi bóng chày kiểu đoàn kết với nhau như là một team thật sự vậy đó. Cái khó khăn ở đây đó là từng đứa bọn em phải tìm cách để xử lý cái đạo cụ, cái gậy bóng chày một cách nó gọn gàng nhất có thể. Bất kỳ một cái sai sót nào với cái đạo cụ mà bọn em mang lên sân khấu á, nó sẽ ảnh hưởng đến toàn bộ phần trình diễn. Biết đến bao giờ, now we're gonna bring it up. Nguyên 때문에 mình Nguyên phải di chuyển ra đâu hả Nguyên? 거기서. Ủa nhưng mà nếu như vào đây thì Lúc đầu anh ở đâu? lúc đầu anh ở đây. Anh qua đây, nhưng mà đến lúc lên thì sao? Em thấy hơi khó khăn cái đoạn em với Quân với Sơn đi lên. Tại vì đội hình 11 người nó rất là đông, nhưng mà khi mà ba tụi em lên và mọi người phải đi xuống thì đội nó khá là căng để giữ được đúng cái đẹp cái đó. Em là leader thì em phải lắng nghe ý kiến của từng cá nhân, và trong mỗi lần tranh luận thì em phải tìm cách để mà dung hòa, để kết nối mọi người lại, để không có bị xảy ra cái việc mà mọi người xích mích với nhau rồi ảnh hưởng tới phần tập luyện nữa. Nhưng mà nó đi qua nghe này, thử nè. Nguyên bưng này, Nguyên vô bưng hay Lâm Anh này. Thì em sẽ đứng ở đây, em đứng sát ở đây nha. Rồi lên nè, Sơn đi ra sau Lâm Anh, Nguyên lùi xuống thôi, xong, dừng. Rồi nhảy tiếp 2, 3. Shot, take it, shot, take it, nhận như cũ, cứ đi lên như cũ luôn. Rồi tiếp luôn. Lúc mà đổi thì Sơn đi lên, Nguyên tại chỗ. Là xong rồi. Được chưa? Đạn của em á, là vùng cháy, em có đi lên giữa của em thôi. Ok. Rồi không có đụng ai hết. Ban đầu lúc mà em chưa được đảm nhiệm vị trí này thì em nghĩ nếu mà mình được đảm nhiệm thì maybe mình sẽ control được, nhìn nó vẻ cũng không có quá khó. Nhưng chốt là bây giờ mình chỉ vô Long là đầu này hay là đầu này? Đầu này. Thầy mới làm đầu này, ý là tùm lum người đầu làm thầy đầu. Làm ví dụ thôi, thầy ví dụ thôi. Mình mới làm cái này. Thầy ví dụ đang tập cho mấy đứa cái này thôi. Người kia cầm cái này ra. Cái người còn lại đem ra chủ động đổi cái đầu này đi. Nhớ nha, em phải cầm đầu này không thôi là quá nhiều thông tin luôn. Gì cũng phải hỏi nữa. Lại từ Baby Chill nhanh lên. Lâu quá. Em đã thấy cái trọng trách của em nó quá là nặng nề rồi. Với em lúc mà làm việc về nhảy đi em rất là khó tính, thật sự em rất là khó tính. Nên là đôi khi những cái lời nói em nói ra nó hơi nặng nề một xíu đối với vài cá nhân. 2, 3. Shot, take a shot, take a shot, baby. Take a shot, take a shot, baby. Run, baby, better run, baby, better run, baby. Run, baby, better run, baby, better run, Nào baby. bùng cháy lên nào, giữa bầu trời là một ánh sao. Ê, tao tập mà giỡn vậy? 얘들아 지금 집중해서 빨리 해야 돼. 그리고 너네 틀린 게 뭐가 자랑이라고 웃니? 다시 해볼게. 사비만. Tại vì em rất là hiểu rõ tính Quân. Quân là một người rất là quan tâm với tất cả các thành viên khác. Và chính vì cái sự quan tâm đó thì trong Quân nó có một cái sự gọi là sự nôn nóng á. Quân muốn tất cả mọi thứ nó phải được hoàn thành sớm nhất có thể, để mọi thứ nó phải chỉnh chu và nó an toàn nhất có thể cho cái công diễn sắp tới.
chính vì cái vấn đề tâm lý đó của Quân nên là đôi lúc Quân sẽ bộc lên những cái lời nó hơi sát muối vào tim các thành viên khác một xíu. Em nghĩ đó những cái lời đó nó không nặng đâu, nhưng mà nó đủ để các thành viên khác phải thức tỉnh và tập trung vào bài diễn lần này. Có quá nhiều thứ cộng hưởng trong cái quá trình tụi em tập luyện này. Cả áp lực về những bạn chưa làm tốt phần của mình, áp lực cho một leader như Quân nữa. Nên là em nghĩ cái chuyện mà Quân có hơi lớn tiếng với mọi người trong quá trình tập luyện á, em và tất cả anh em còn lại đều hiểu vấn đề đó và tụi em có thể thông cảm cho nhau được. Tất cả vì mục tiêu chung mà. Suy cho cùng thì cả Quân và tất cả tụi em đều muốn hướng đến một cái phần trình diễn nó trọn vẹn nhất cho các bạn khán giả. Giống như là anh Quang đi, anh Quang cũng có góp ý với em riêng. Về công việc thì em nghĩ là mình có vai trò lớn hơn thì mình có thể gọi là nói như vậy. Nhưng mà em nghĩ là em cũng nghe được những lời góp ý của anh Quang thì em sẽ gọi là cân bằng, gọi là điều tiết cái giọng nói hoặc là những cái ngôn từ nó phù hợp với hoàn cảnh lúc đó hơn, thì nó sẽ khiến cho tất cả mọi người đều vui vẻ với nhau. Nhưng mà em vẫn giữ quan điểm của em là lúc làm việc em rất là nghiêm túc và khó tính, nên là hy vọng mọi người cũng phải lắng nghe. 일단 얘들아 정말 사실 이번에 준비하면서 너네한테 화 많이 낸 것 같긴 한데 오해는 하지마. 너네가 싫어서 그런 거 아니야. 사실 우리가 지금 스케줄도 엄청 타이트하고 그리고 멤버들도 많이 피곤하고 그런 상태잖아. 근데 진짜 미안한 말이지만 내가 너네들 그거 아이고 어떡해 하고 달래주면 너네 이렇게 못했을 것 같아. 그래서 안 좋은 말 했는데도 듣고 잘 따라와줘서 너무 고맙고 네. 그리고 진짜 마지막으로 다시 말하지만 너네 진짜 엄청난 걸 하고 있는 거야. 국가대표 같은 거야. 국가대표 너네 지금. 그러니까 조금 더 자부심을 가지고 임해줬으면 좋겠어요. 3, 4, 감사합니다. 감사합니다. See you again. 감사합니다. 잘하세요. Ở cái công diễn lần này, tụi em biết là mọi thứ đang diễn ra rất là khó khăn và đầy thử thách dành cho bọn em. Nhưng mà thực sự là em và tất cả các thành viên còn lại đều muốn chiến thắng. Em nghĩ là cái chiến thắng này nó không phải là chiến thắng dành cho bất kỳ một cá nhân nào hết, mà tụi em đang chiến đấu vì nhau. 11 người đang chiến đấu vì nhau. Và tụi em rất là muốn chiến thắng ở công diễn lần này. Cái thời gian qua, một cái quá trình tập luyện nó cực kỳ khắc nghiệt như vậy. Không chỉ bọn em mà anh Subin, các thầy, nhà sản xuất, ekip, tất cả mọi người đều đã giúp đỡ tụi em rất là nhiều. Và chính vì vậy không có lý do nào mà tụi em không chiến đấu hết mình vì cái chiến thắng lần này hết. Thực sự ở diễn với cả đạo cụ cũng rất là khoai nha. Nãy mình xem các bạn tập chỉ sợ là quăng thế nào mà quăng vào người nhau hay là va vào nhau ấy. Cái thời gian mà phải tập với đạo cụ nó mình phải quen với nó cơ. Còn nếu mà mình sử dụng mà nó chưa quen mà nó lọng cọng là nó rất là dễ bị xảy ra tai nạn và rất là dễ lỗi. Lúc cầm gậy bóng chày thì em bị mệt quá, mắt cũng choáng cũng chóng mặt nên là bị cầm hụt gậy, xong cũng làm sai động tác nên là đoạn đó em khá là tiếc nên mới hơi khó chịu. Cái đoạn đầu có một cái đoạn Sơn đi vào giữa bị chậm đúng không? Vâng, tại vì cái câu đấy em hát bù vào cho nên là bị lệch. Có
thể làm nào lướt vào phát nhanh hơn được không? Hoặc là bỏ những động tác trước đấy được. Xong rồi lướt vào cho nhanh, chứ đến đoạn em hát xong mà không có ai ở giữa nhìn trong nó hơi kỳ á. Nhá. Dạ. Lướt vào sớm hơn tí. Với đoạn đầu điệp khúc Lâm Anh bị nhảy vội hơn so với mọi người ấy, Lâm Anh. Vâng. Điệp khúc của em ấy, điệp khúc đầu của em. Take a shot đó. Take a shot, baby. Anh Xui, cái đoạn của em ấy có cái ad-lib đằng sau ấy, cái shot, take a shot, baby, shot, take a shot. Nhưng mà giờ cái bẻ đuổi. Ý đồ là bọn em muốn có cái ad-lib đằng sau đấy. Bọn em ý là anh em muốn có cái bẻ đuổi, nhưng hôm đấy thì anh em là không thu. Tại giống demo. Thì trong khoảng thời gian vừa rồi thì Subin có mất gần 1 tuần để tham gia chương trình Anh Trai Vượt Ngàn Chông Gai. Mình chỉ không có đến hỗ trợ được các bạn trong những cái ngày mà các bạn thu âm rồi, thì mình cũng có nhờ Chas, Vĩ và APJ hỗ trợ cho Subin trong cái phần thu âm. Thì trong cái phần thu âm đấy thì bị sót mất một đoạn, kiểu như là nó là một câu kiểu ad-lib, những câu hát đuổi ấy. Thì Subin cũng có gặp anh Vịnh để trao đổi. Ôi những con ong chăm chỉ. Đây có đoạn shot, take a shot. Nó chỉ là copy cái vocal thêm một lớp nữa phía sau để nó thành hát đuổi ấy. Đúng, vâng. Để nói thì chỗ đây là trống đấy. Đấy. Thêm cái đấy nữa. Đợt tí anh remote anh sửa cái đấy cho. Vâng, ok anh. Dạ. Ok anh. Ok rồi nha mấy đứa. Mai là có cái đấy. Cảm ơn TV. Tất nhiên là mình đang trong khuôn khổ một cuộc thi, thì tất nhiên cái việc thắng thua là việc mà mình đang phải đối mặt và không ai muốn thua cả. Thế nhưng mà cái việc chính mà Subin muốn qua từng công diễn mà các bạn ấy được tham gia ấy, kể cả là đóng băng hay không đóng băng, thì cái việc mà các bạn phải nhận ra được cái sự thay đổi của bản thân, nó mới là cái điều quan trọng nhất. Cái cốt lõi là bạn có diễn 10 bài nhưng mà sau 10 bài đấy bạn không có cảm thấy bản thân mình có tiến triển gì, thì cái đấy mới là cái nguy hiểm. Thì đấy là cái mà Subin quan tâm nhất. Từng cái nhận thức từ bên trong này, suy nghĩ này, sau khi tham gia chương trình xong sẽ cảm thấy là mình trưởng thành hơn, mình chín chắn hơn, cái kỹ năng của mình nó được hoàn thiện hơn. Thì những cái đấy mới là những cái mà của một tân binh bây giờ đang cần. White Concert by Year One, festival âm nhạc kéo dài hơn 10 tiếng với hơn 50 nghệ sĩ tại Vinhomes Ocean Park 3. Chính thức mở bán vé vào 11 giờ ngày 21 tháng 10 năm 2025 trên Ticketbox. Mình cùng đoàn viên thôi. Ôi, tập luyện vất vả. Động tác nó lú nha. Cái đoạn Don't say. Bên này có đổi bên không nhỉ? Hình như là đai xong rồi thất xuống xong rồi mới nhảy. Không, hình như đây, nhưng mà không được thắt xuống luôn. Vút vào đầu đã. Ô. Này, đã lụm vote bên app xoài chưa? Đây phải đặt báo thức để vào Mango Plus check in lấy vote mỗi ngày đây này. Ôi, cũng là fan xoài từ năm 3 tuổi nha. Đây, người ta lụm sáng rồi. Đâu. Nè, mới vào là nhắc xăng vote mỗi ngày cho thần tượng quốc dân này. Đây thấy rồi. Sẵn đây có máy quay, hay là anh em chiêm sóng tí đi nhỉ? Bữa nay thời cơ thế. Cái gì nữa? Đâu làm như nào? Thì mình có visual mà. Tí thơ tặng Phương Nguyên nhá. Tí thơ tặng Phương Nguyên nhá. Xến thế. Khán giả ngoài kia săn vote mệt nhoài. Khán giả ngoài kia săn vote mệt nhoài. Còn anh chỉ muốn làm fan xoài của em. Còn anh chỉ muốn làm fan xoài của em. Ủa gì vậy? Là sao vậy mọi người? Trời ơi. Chu Huyền nó kêu ai kia. Rồi, không, cái này xến lắm. Phải tí âm nhạc xíu nó mới thú vị. Thế P to the end, fan âm nhạc từ năm 3 tuổi, làm đi. Đây, nhìn đây nè. Anh ấy fan xoài, anh ấy fan xoài. Thần tượng quốc dân, anh là xoài cả. Hôm cùng trên mây, anh ấy ra oai. But still còn keep fan anh mê hoài. Ghê. Tôi để mỗi bạn rồi đấy. Còn hôm nay tôi vào Mango Plus, tôi vote cho bạn luôn. Rồi đi ra ăn có để đau bụng quá. Tương tác đỉnh nhất cùng tân binh toàn năng, tải Mango Plus ngay. Chính lại tự động, đáp sức trên mọi hành trình mới. Techcombank xin lời tự động, mỗi ngày thêm giá trị. Và tiết mục cuối cùng của nhóm tân binh thăng cấp, họ sẽ mang đến ca khúc gì và sẽ thể hiện như thế nào trên sân khấu của chúng ta? Hãy cùng chờ xem.
bring it up cả bản đồ trong mắt. Go, gotta go. Xoay người lao vút đi thật nhanh. Copy that, yeah what's going on. Cả thế giới trông chờ, I know. Với những nghi ngờ, I know. Biết đến bao giờ, now we gonna bring it up. Shot, take a shot, take a shot, baby. Take a shot, take a shot, baby. Run, baby, better run, baby, better run, baby. Run, baby, better run, baby, better run. Nào bùng cháy lên nào, giữa bầu trời ngả muôn ánh sao. Một khoảnh khắc thật sự xót rồi tan biến từng ngày vụt vỡ, yeah. Chỉ một lần I'm take a shot, yeah. Đến đây nào, khi niềm tin đã bay vút cao. Can I pop, then I mean I cho tăng tốc, yeah. 1, 2, 3, yeah, out. Better run, better run. Baby chill, khi mà anh ở đây thì em và anh là con một siêu vận may. Như cái bao dòng tố của phong một gió là biết tình sao đi đây. Vài vết xước cũng chỉ là lướt qua, tìm một phát cũng còn được stress, yeah. Sự vòng quanh này bên em, anh không chút lung lay. Bóng hình kia dành riêng anh thôi, gotta keep you safe. Trang bị đã ready cho mặt trời, time to clean up. Baby call me MVP, they better catch up. Cả thế giới trông chờ, I know. Với những nghi ngờ, I know. Biết đến bao giờ, now we gonna bring it up. Shot, take a shot, take a shot, baby. Take a shot, take a shot, baby. Run, baby, better run, baby, better run, baby. Run, baby, better run, baby, better run. Nào bùng cháy lên nào, giữa bầu trời ngả muôn ánh sao. Một khoảnh khắc thật sự xót rồi tan biến từng ngày vụt vỡ, yeah. Chỉ một lần I'm take a shot, yeah. Đây nào, khi niềm tin đã bay vút cao. Can I pop, then I mean I cho tăng tốc, yeah. 1, 2, 3, yeah, out. Better run, yeah, we coming to town now. No matter what, gonna bring it all down now. Better run, yeah, we coming to town. Đừng câu hát này lên chiều cao, oh wow, let it rain down. I take a shot, chẳng thể khác đâu. I'm not alone, that's the code. Nào bùng cháy lên nào, giữa bầu trời ngả muôn ánh sao. Một khoảnh khắc thật sự xót rồi tan biến từng ngày vụt vỡ, yeah. Chỉ một lần I take a shot, yeah. Đây nào, khi niềm tin đã bay vút cao. Get up, and I mean I cho tăng tốc, yeah. 1, 2, 3, yeah, out. Better run, take a shot, take a shot, baby. Take a shot. Run, baby, better run, baby, better run, baby. Better run. Về cái bài hát thứ hai thì mình cảm thấy chưa hài lòng lắm. Mình chưa cảm thấy cái độ nhuần nhuyễn và cái sự ăn ý nó thể hiện ở trong cái vòng đầu thứ hai này. Có thể như là các bạn đang có tập trung vào cái bài hát đầu tiên. Ngày hôm nay mình chỉ có tiếc một cái là nếu như các bạn có thể tập nhuần nhuyễn hơn cái bài Take a Shot của vòng thứ hai thì nó sẽ perfect hơn nhiều. Mình biết rằng các bạn đã cố gắng hết 100% sức lực của mình rồi. Nhưng mà mình nghĩ rằng nếu như muốn một cái tiết mục đó hoàn hảo hơn thì phải đầu tư thêm thời gian, như là cái việc mà tập luyện 11 người cùng nhau ấy, nó rất là quan trọng. Take a shot từ Tân Binh thăng cấp của Tân Binh Tài năng 2025. Một lần nữa phải cảm ơn các trainer đến từ Hàn Quốc. Thank you all the trainers. Và cảm ơn các bạn khán giả đã cổ vũ quá là cháy đi. Cảm ơn mọi người. Ai sẽ chia sẻ cho tôi về ý tưởng của ca khúc này á? Take a shot. Đầu tiên khi mà được nhận bài hát này á thì tụi em cảm thấy là em nghĩ là mọi người cũng cảm nhận đúng giống em đúng không ạ? Đây là bài hát của tuổi trẻ đúng không mọi người? Những cái năng lượng, những cái nhiệt huyết nhất của tuổi trẻ mà mình đã đem lên sân khấu rồi. Và sau khi nghe bài hát này xong thì các thầy hàng, các pseudonym của tụi em có gợi ý cho tụi em là mình sẽ làm concept. Concept gì mọi người?
concept bóng chày thì ban đầu nghe thì tụi em cũng hơi bối rối nhẹ, tại vì thực sự bóng chày không có phổ biến ở Việt Nam. Nhưng điều đó không quan trọng là tụi em đang đứng ở đây cho mọi người thấy tinh thần của những người nghệ sĩ trẻ Việt Nam là gì, đúng không ạ? Chị muốn nghe thêm nữa, Lâm Anh à. Trong cái bài Take a Shot này thì em cũng đảm nhận một vị trí khá là quan trọng, gọi là mở đầu phần chorus của bài. Lâm Anh. Thì đây vừa là một cái áp lực và cũng là một cái động lực để em phấn đấu làm center. Mọi người thấy cái đoạn chorus đó có cuốn không mọi người? Mọi người có muốn Lâm Anh làm lại một lần không ạ? Gần cái nào? Let's go. Gì hát hộ phát. Ta đếm nhịp rồi đấy. Cả thế giới trông chờ, I know. Với những nghi ngờ, I know. Biết đến bao giờ, now we gonna bring it up. Take a shot, baby. Hey. Run, baby, better run, baby, better run, baby. Hey. Đập tay Lâm Anh một cái. Chúc mừng nha. Một lần nữa chúng ta cùng dành một tràng vỗ tay cho các chàng trai chúng ta. Cảm ơn mọi người rất nhiều ạ. Và đây chính là Take a Shot. Take a shot. Take a shot, take a shot, baby. Take a shot, take a shot, baby. Run, baby, better run, baby, better run, baby. Run, baby, better run, baby, better run, baby. See ya. Chúng ta dành một tràng vỗ tay cho Tân Binh Toàn Năng. Và bây giờ nhiệm vụ phụ thuộc các bạn. Chúng ta sẽ bình chọn cho tiết mục vừa rồi. Kết quả bình chọn của các bạn sẽ quyết định xem thứ hạng của nhóm tân binh thăng cấp trong buổi tối ngày hôm nay ở vòng thi thứ 2 như thế nào. Liệu các tân binh thăng cấp của chúng ta có vượt được thử thách đề ra hay không? Ở thời điểm này, chúng tôi chờ đợi sự bình chọn của các bạn khán giả với Take a Shot. Và ngay bây giờ, cổng bình chọn xin được chính thức mở. Mười, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hết giờ. Xin cảm ơn những phần bình chọn các bạn. Chào mừng các bạn quay trở lại với Tân Binh Toàn Năng. Và ngay bây giờ, cổng bình chọn cá nhân xin được chính thức bắt đầu. Mười, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Đóng cổng bình chọn cá nhân. Đây là thời điểm mà chúng ta sẽ cùng nhau nhìn lại cả một cái hành trình công diễn 2 với rất nhiều những cảm xúc. Sau phần trình diễn Take a Shot rất bùng nổ với đội hình bóng chày rất đẹp của chúng ta trên sân khấu. Vậy thì bây giờ hãy cùng chào đón sự quay trở lại của đội hình tân binh thăng cấp của chúng ta trong một món quà âm nhạc cuối cùng để gửi tặng cho quý vị khán giả, như một lời cảm ơn vì quý vị đã công tâm bình chọn cho các tiết mục của nhóm nhạc quốc tế và nhóm nhạc trong nước trong chương trình ngày hôm nay. Nào các bạn hãy cùng hướng về sân khấu ngay bây giờ. Ngay sau đây sẽ là một ca khúc quen thuộc. Và đó chính là Beautiful Girl. Em đi vượt qua như là trong cơn mơ, anh thì không bâng quơ. Beautiful, beautiful, beautiful girl. Hãy cho anh đưa em dòng chơi trên khắp thế
trái sàn. Tay trong tay tung tăng trên bờ cát trắng, nắng buông nhẹ nhàng cùng ngắm ngôi sao trên cao lung linh suốt đêm. Kề bờ vai nhau hát thật khẽ một chạm vào bờ môi mình. Chẳng cần tìm làm gì sẽ không ai tuyệt bằng em. Và thì trong tim anh em luôn là duy nhất. Beautiful girl, beautiful girl. Trong tim anh là chính em baby, là chính em baby. Beautiful girl, beautiful girl. Và sương chiều người chỉ có em trong mắt anh. Beautiful girl, trong tim anh là chính em baby, là chính em baby. Beautiful girl, beautiful girl, beautiful girl, girl, girl. Tìm hoài trong giấc mơ là em, là em. Bao nhiêu đêm anh vẫn lang thang đi tìm trong mơ chính em, you're beautiful girl. Tìm hoài trong giấc mơ là em, là em. Bao nhiêu đêm anh vẫn lang thang đi tìm trong mơ chính em, you're my beautiful girl. Yeah, yeah, yeah. Anh vẫn nào khi con tim anh chết đứng và nhìn flow trên sân khấu đã dừng. Con tim anh loạn nhịp cho vui mừng, nó đang nhảy tưng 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 tưng. Nụ cười đó khiến cho anh vẫn nên thở và có lẽ anh đã tìm được trong mơ. You are my beautiful girl, you are beautiful girl. Vẫn là một khúc ca và anh dành tặng em mà, bởi vì anh đối với em là baby. Cho nên mình có đôi mình em, bởi vì anh là tìm hoài trong giấc mơ là em, là em. Bao nhiêu đêm em vẫn lang thang đi tìm trong mơ chính em, you're my beautiful girl. Tìm hoài trong giấc mơ là em, là em. Bao đêm em lang thang đi tìm trong mơ chính em, you're beautiful girl. Beautiful Boys trong buổi tối ngày hôm nay với nguồn năng lượng của các bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Một buổi tối thật là tuyệt vời, khép lại công diễn hay bằng một món quà âm nhạc để gửi tặng cho tất cả các fan hâm mộ, các khán giả yêu nhạc tại trường quay của chúng tôi. Và hy vọng là năng lượng này cũng được truyền tải đầy đủ đến quý vị khán giả đang theo dõi trên sóng truyền hình. Và Phía Linh muốn rằng giây phút để chúng ta khép lại đêm trình diễn ngày hôm nay không chỉ có các nhóm tân binh thăng cấp của chúng ta trên sân khấu. Các bạn có muốn gặp lại Just Be và Kid Phenomenon không ạ? Let's go! Go! Và chúng ta cùng chào đón sự quay trở lại trên sân khấu của Just Be và Kid Phenomenon. Wow! Welcome back on stage!
bạn thân mến, chúng ta cùng chào đón ra sân khấu những nhà sản xuất tài năng đại diện cho hai nhóm nhạc quốc tế, Mr. Arai và Mr. Shin. Và tất nhiên rồi, không thể thiếu đó là sự xuất hiện của nhà sản xuất toàn năng Subin. Ánh sáng của mỗi người nghệ sĩ trên sân khấu là những người đã dốc nhiều tâm huyết cho những phần trình diễn của họ trong quá trình đào tạo, dàn dựng, tư vấn, huấn luyện. Và ở đây chúng ta đều nhìn thấy là những người học trò chính là niềm tự hào của những người thầy ở phía sau sân khấu ạ. Và chúng ta sẽ cùng bước ra khu vực phía giữa của sân khấu, Mr. Arai, Mr. Shin và nhà sản xuất toàn năng Subin. Xin mời ạ. Đây là lần đầu tiên mà đội hình nhóm Just Be và Kid Phenomenon đến với Việt Nam để trình diễn. Không biết là hai nhà sản xuất khi mà nhìn thấy nhóm nhạc của mình trình diễn trên sân khấu Việt Nam thì chúng ta có cảm nhận như thế nào ạ? Đầu tiên xin mời Mr. Shin. 우선은 안녕하세요. 저스트TV 대표 신영균입니다. 우선 여기 베트남에 저희가 처음 오게 되었는데요. 아무래도 여기 계신 팬 여러분들과 여기 제작진 분들의 많은 또 이제 호응이 있으셔서 저희가 여기까지 오게 된 거 너무 감사드립니다. 네, 여기 오늘 키드 피노메넌 외에 여기 11분의 오늘 루키팀을 개개인 무대를 다 봤는데요. 너무 실력도 좋으시고 앞으로 꽃길 걸으실 것 같아요. 그래서 초심 잃지 마시고 쭉 열심히 하셔서 좋은 결과 있으시길 바라겠습니다. 감사합니다, Mr. Shin. What about you, Mr. Arai? Vâng ạ, thế còn anh Arai thì thấy như thế nào ạ? Xin chào. Xin chào. LDH ジャパンの新井と言います。まずは、今回、このような、機会をくださった、番組関係者の皆様、本当にありがとうございます。初めての、海外でのパフォーマンス、キッドフェノメノン初めてのパフォーマンスだったんですけれども、本当に多くのベトナムの皆さんが、温かく迎えてくれたおかげで、非常にいいパフォーマンスができたのではないかなと思っております。キッドフェノメノンはまだデビューして2年しか経ってないグループなんですけれども、これから日本だけではなく、アジア、世界に、飛び立っていきたいなと思っておりますので、ベトナムの皆さんもぜひ応援していただけるとありがたいです。お願いします。お願いします。お願いします。 Thank you. Vậy bây giờ chúng ta sẽ cùng quay trở lại với nhà sản xuất toàn năng Subin. Ngắm nhìn các tân binh thăng cấp trình diễn với 3 tiết mục trong công diễn 2 đầy trọn vẹn. Cảm giác của Subin như thế nào ạ? Trước hết là cho Subin gửi lời chào tới tất cả các bạn fan, tất cả các quý vị khán giả, những người đang theo dõi truyền hình, những người đang ủng hộ cho các bạn tân binh thăng cấp. Lời chào sức khỏe và lời chào trân trọng nhất ạ. Đầu tiên thì Subin phải gửi một lời cảm ơn cũng như là một sự respect rất là lớn đối với hai nhóm nhạc đến từ quốc tế trong công diễn 2 lần này, đó chính là nhóm Kid Phenomenon và Just Be, vì họ là những nghệ sĩ rất chuyên nghiệp, rất đẳng cấp, là một cái mốc để chúng ta có thể lấy đó để cố gắng và phấn đấu. Qua từng công diễn thì từng thành viên trong tân binh thăng cấp với cá nhân Subin, mình cảm thấy một cái sự nỗ lực rất là nhiều. Những gì mà các bạn thấy ở trên sân khấu này nó chỉ vỏn vẹn
trong 3 đến 4 phút trình diễn. Vậy nhưng ở đằng sau đó là các bạn tân binh đã phải đổ rất nhiều mồ hôi, đã phải rơi rất nhiều những giọt nước mắt, rất là vất vả. Nhưng mà khi mà mọi người thấy ở trên sân khấu đây thì tất cả các bạn tân binh của chúng ta đều dùng hết hơn 100% năng lượng để hoàn thành tốt cái phần trình diễn và phần thi của mình. Vậy cho nên là với những người như Subin là những người ở đằng sau hỗ trợ cho các bạn, thì Subin chỉ muốn nhắn nhủ với các bạn tân binh rằng là các em chỉ việc tập trung cháy ở trên sân khấu, còn lại anh cũng như là tất cả những người ở đằng sau sẽ hỗ trợ các em hết mình để các em có một phần trình diễn hoàn hảo nhất. Và cái chặng đường này vẫn còn rất là dài. Chúng ta vẫn còn rất nhiều công diễn nữa và cũng chưa biết rằng đội hình 11 bạn ở đây sẽ như thế nào. Nhưng mà đối với Subin thì từng giây phút mà chúng ta còn đang ở đây, còn đang ở trong top 11, vẫn còn đang đứng trên sân khấu và cống hiến cho các bạn fan, hãy làm sao để khiến các bạn fan luôn luôn cảm thấy tự hào và không cảm thấy rằng mình đã thần tượng sai người. Đấy là những thứ mà Subin rất là mong tất cả mọi người ở đây 11 bạn sẽ trân trọng cái điều đấy. Mọi người tiếp tục cổ vũ cho tân binh toàn năng nhá. Xin được cảm ơn nhà xuất toàn năng Subin. Và một lần nữa chúng ta nhìn thấy sự hiện diện đầy tài năng của Kid Phenomena. Just be. Và đội hình tân binh thăng cấp. Họ đã có những màn trình diễn bùng nổ và mãn nhãn với quý vị khán giả. Nhưng yêu cầu vẫn chưa dừng lại ở đây. Những thử thách vẫn còn ở phía trước. Và các tân binh thăng cấp của chúng ta sẽ tiếp tục hành trình cọ sát với các nhóm nhạc quốc tế. Điều đó cũng có nghĩa là quý vị khán giả sẽ được tận hưởng những màn trình diễn bùng nổ và sẽ được gặp nhiều hơn nữa những ngôi sao quốc tế đến với sân khấu của tân binh toàn năng. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Rồi. Ok. Duy xoay chạm người qua lúc này nhẹ xíu. Rồi. Ok. Trên mày chơi. Ok. Rồi nè, cú đó. Nè, không sao. Rồi, bắt đầu ha. Ai kêu gì? Nhìn mặt lên. Ôi, chơi gì vui thế? Cái trò này khó phết đấy, khó đấy. Vậy cho một vua trò chơi ra đây gặp anh. Bất ảo tưởng đìm má. Chắc chưa? Chắc. Để em cử làm anh. Em tin em nhá. Ai thua là gấp chăng cho mấy người còn lại 3 ngày nha. Sợ gì? Vào. 1, 2, 3. Thua đi. Hai cùng lắm. Mọi người Anh ơi, hỗ trợ ekip vào mọi người. Ghê hả? Ê, phải tăng mức khó cho anh Hiếu đi. Tăng mức khó đi.
Em có thử thách cho anh, bây giờ anh vừa chơi bên tay phải và vừa ăn bánh lây bên tay trái. Cho anh thêm một việc nữa không? Cho anh thêm một việc nữa không? Multitask. Nghĩa là vừa ăn bánh, vừa chơi và vừa trả lời câu hỏi. Ok chưa? Rồi vào game đó. Vô. Chuông nào đi bằng 2 chân. Được Mickey. Mỗi năm có 7 tháng là 31 ngày, hoặc bao nhiêu tháng có 28 ngày. Tháng nào mà được 28 ngày? Măng nào không mọc được kia. Măng nào? Măng nào? Măng cụt. Măng cụt. Ai hỏi ta? Ai hỏi mà vô trả lời ta? Ai hỏi? Khi Hồ Đông Quang thực hiện vả phạt đền thì anh phải sút vào đâu? Sút vào trái bóng. Một tàu điện đi về hướng Nam, nhưng gió thổi về hướng Tây Bắc. Khói lửa bay từ tàu đi về hướng nào? Tàu điện ngầm hỏi không ta? Tân binh nào bay mà không cần cánh? Minh Toàn An. Minh Toàn An. Đúng. Hợp lý. 12 còn 13. 12 cùng 13 bỏ quá. Bỏ quá mà trả lời. 12 còn 13. Không biết người bỏ quá. Nha 12 còn 13. 15 còn 7. 15 còn 7. 15 còn 7. 15 còn 7 đi. 15 còn 7. 22. Em không phục, em không phục. Không phục thì làm sao? Bây giờ anh trả lời được nốt câu hỏi này của em. Từ nãy giờ anh em ăn được bao nhiêu miếng Lay's? Trời ơi, hỏi đi coi vậy. Hỏi vậy? Anh hỏi chứ. Tính đi. Tính đi. Ăn được bao nhiêu miếng Lay's? Bây giờ còn 1-2 miếng trong này ai biết được. Nhưng anh chỉ biết là rất là cuốn. Okay. Thì chúng ta đã cùng cuốn hết gói lay vào trong bụng rồi và không chừa lại một miếng vụn nào. Chấp nhận đi, chấp nhận vậy thôi. Ngon nào. Không trả lời quá xứng đáng rồi. Còn Lâm Anh gắp chăn cho ba tụi tôi. Đơ cái mặt ra luôn, xịt keo luôn. Cho tất cả các anh em. Người phản bội. Anh nghe được phản bội. Im lặng, ăn lay vào. White Concert by Year One. Festival âm nhạc kéo dài hơn 10 tiếng với hơn 50 nghệ sĩ tại Vinhomes Ocean Park 3. Chính thức mở bán vé vào 11 giờ ngày 21 tháng 10 năm 2025 trên Ticketbox. Mình cùng đoàn viên thôi. Hello. Hôm qua về có đoán được là hôm nay thắng được 2 vòng hay là như nào không? Cảm giác chiến thắng anh ạ. Cảm giác chiến thắng á? Vâng. Hello, xin chào. Xin chào chị. Xin chào nhà sản xuất Toàn năng Sovin và 11 bạn tân binh thăng cấp. Thảo Tâm đã quay trở lại để cùng tất cả mọi người tìm ra kết quả của vòng công diễn 2. Chắc là bây giờ mỗi người cho Thảo Tâm một tính từ để miêu tả về đêm công diễn vô cùng rực cháy ngày hôm qua được không ạ? Có thể là xúc động. Xúc động mà. Wow. Còn ai thấy gì nữa không ạ? Em cháy ạ. Hạnh phúc ạ. Hạnh phúc. Thỏa mãn ạ. Thỏa mãn. Tất cả chúng ta có thể dành một tràng pháo tay dành cho chính mình được không ạ? Và ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với điểm bình chọn tất cả các tiết mục của đêm công diễn 2. Xin mời màn hình ạ. Ở vòng 1 đêm công diễn 2, điểm chi tiết của 3 nhóm nhạc như sau.
nhỉ? Cao thế. Cảm ơn cảm ơn rất nhiều Cao nhỉ? Sao vòng đầu cao ra? Wow, 130% kìa. Đó, 130 lần nữa anh. Ai mà nghĩ được. Biết trước thì anh em mình giàu hết rồi. Vô cùng ấn tượng phải không ạ? Điều đó cũng đồng nghĩa với việc các bạn đã vượt qua vòng 1 của đêm công diễn 2 một cách vô cùng mãn nhãn. Ui, thế là đặt 115% cũng được luôn. Ai biết được. Với mức độ thành công 130% này đồng nghĩa với việc các bạn đã mở khóa được một vị trí ra mắt trong các tân binh thăng cấp ạ. Yes sir. Chúc mừng anh em. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với kết quả của vòng 2, công diễn 2. Trước khi công bố kết quả của vòng 2 công diễn 2, Thảo Tâm xin phép nhắc lại luật thi đấu. Tại sân khấu công diễn 2, nhà sản xuất toàn năng Subin và 11 tân binh thăng cấp với mức thử thách là 90% đã lựa chọn so điểm với nhóm nhạc. Xét về màu nhạc giữa hai nhóm thì em rất là thích kiểu diễn cạnh tranh một cách công bằng với nhóm Kid Phenomenon, và cá nhân em nhé thì em thấy năng lượng của của nhóm bên Nhật Bản khá là giống bọn mình, kiểu rất là quậy ấy. Nên là em muốn kiểu một màn đối đầu kiểu ngày lửa và nó rất là vui. Mình muốn thử sức với lại những cái mới và những cái khó khăn hơn để thử thách mình, để mình có một cái tinh thần chiến đấu cao hơn nữa. Thì em lại nghiêng về phía của Lâm Anh. Tại vì cái vibing của Nhật nó cũng khá với vibing của nhóm tụi em. Về cái mặt năng lượng á thì hai nhóm đang kiểu hơi tương đồng với nhau một xíu. Tại vì em nghĩ là Just Be đang hơi khác màu tụi em, nên là em muốn chọn một cái đội mà gọi là matching với cái năng lượng của nhóm em thì maybe đấu nó sẽ cân bằng hơn. Và anh nghĩ rằng là cái cơ hội để mà mình chiến thắng trong vòng đấu thứ 2 với đội Nhật Bản thì nó cao hơn, và anh vẫn đề cao cái sự an toàn và anh không muốn bất kỳ thành viên nào trong nhóm tân binh top 11 phải đóng băng. Thế nên là mình quyết định chọn nhóm Nhật Bản nhé. Ok, Nhật Bản. Do đó, nếu điểm bình chọn tiết mục của nhóm tân binh đạt 90%, đồng nghĩa với việc các bạn sẽ được trừ 3% vào mức thử thách của công diễn tiếp theo. Tuy nhiên, ngược lại, nếu không đạt được mức thử thách thì sẽ bị cộng 3% vào thử thách của vòng tiếp theo, và đồng thời sẽ có 3 tân binh bị đóng băng tại công diễn thứ 3. Và ngay bây giờ, chúng ta sẽ đến với phần điểm cụ thể của vòng 2 công diễn 2. Xin mời. 627 điểm, 628 điểm và 700 điểm. Nếu như mà cái nhóm mà mình chọn để thi đấu điểm cùng đạt được con số là 700 thì bọn mình sẽ thua. Nên là mình rất là mong là 700 đấy tốt nhất thì nó sẽ nên là điểm của tân binh toàn năng hoặc là điểm của Just Be. Anh cũng đoán 700 là của Just Be rồi. 700 anh nghĩ là của Just Be thì 628 hoặc 627 thì mình đều win đó. Chỉ nếu là cái phenomenon là 700 thì mình thua thôi. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với cái tên tương ứng với những số điểm này ngay bây giờ. Nhóm nhạc Just Be. Ui, rồi đấy. Thôi xong rồi. Khả năng rất cao là Kid Phenomenon sẽ được 700. Em nghĩ là 700 điểm sẽ là của nhóm tân binh. Mình vẫn tin tưởng vào bản thân, vẫn nghĩ là ok, mọi thứ sẽ ok. 700 của nhóm mình. 700 của nhóm mình. Tân binh thăng cấp 700. Và nhóm nhận được 627 điểm chính là Wow. nhóm tân binh thăng cấp. Nhóm nhạc Kid Phenomenon nhận được 700 điểm
Và điều đó đồng nghĩa với việc tại vòng 2, công diễn 2 không vượt qua thử thách, thất bại ạ. Cái cảm giác gần chạm tới rồi mà nhưng mà vẫn không có thể nào chạm tới, chỉ suýt xa một xíu thôi. Cái sự thua này nó giống như một cái cú hích vào người chúng em vậy. Chắc là bọn mình vẫn đang thiếu một cái gì đấy, một cái độ hoàn thiện nhất định cho cái bài Take a Shot. Mặc dù bài Take a Shot là một cái bài mà bọn mình cảm thấy khá là tự tin là sẽ mang cái chiến thắng, tại vì con số thi đấu đặt cược nó chỉ có 90% thôi. Nhưng mà rất là tiếc. Mình nhìn ngay từ đầu là mình biết rằng đấy là một cái thử thách rất là lớn. Đều là hai nhóm đã có kinh nghiệm sân khấu cũng như là cái sự thể hiện của họ trên đấu trường quốc tế. Thế nên là dù sao thì chúng ta cũng đã chiến thắng được một vòng. Thì đấy cũng là một cái sự tiến bộ vượt bậc đến từ các bạn. Và mình nghĩ rằng một cái thất bại như thế này thì nó cũng không có khiến cho chúng ta phải tụt mood quá nhiều ấy. Cái thất bại này nó sẽ là một cái động lực. Những cái công diễn tiếp theo chúng ta sẽ phải cố gắng hơn và phấn đấu hơn. Thực ra mình không muốn để tâm lý của các em nó bị mất tinh thần ấy. Tại vì cuộc chơi nào cũng sẽ phải có thắng có thua. Thua nhưng mà chỉ thua có 3 điểm trước một đại diện đến từ quốc tế rất là mạnh. Và mình muốn rằng các bạn sẽ phải thực sự rơi vào những cái thử thách khó khăn. Nó phải là những cái ngưỡng như vậy để tất cả những cái tiềm năng, những cái nhân tố ở trong từng bạn ấy nó được bật lên một cách rõ ràng hơn. Với mức tỷ lệ phần trăm rất suýt soát, đó là 89,6%. Đây là một kết quả có lẽ là chưa mong muốn đối với các bạn tân binh thăng cấp, nhưng mà chúng ta đã rất gần để có thể chạm được mức thành công. Cho nên hy vọng ở các đêm công diễn sau, các bạn sẽ nỗ lực 130% để có thể đạt được kết quả như mong muốn. Thôi, lỗi đến từ anh. Anh là người đưa ra cái ý định là chọn Kid Phenomenon. Nếu mà anh lựa chọn Just Be thì chắc là kết quả nó bây giờ nó cũng khác. Không ạ, anh nghĩ đấy là cái quyết định chung của tất cả mọi người ở đây. Và em hoàn toàn tiếp nhận điều đấy. Và cũng như tin tưởng vào mentor của mình. Cả anh Subin và tất cả bọn em luôn, tụi em và anh Subin đều có những cái niềm tin nhất định. Em nghĩ là đây là cuộc chơi mà mình phải chấp nhận với những gì mình tin thôi. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với một phần vô cùng quan trọng tiếp theo. Đó là chúng ta sẽ nhận được thông tin và số điểm cá nhân cũng như là lượt bình chọn cá nhân của các tân binh dựa trên phần thể hiện của công diễn 2. Và bây giờ Thảo Tâm xin phép được mời tất cả các tân binh thăng cấp sẽ đến với vòng chờ và chúng ta sẽ lần lượt nhận được số điểm này. Xin mời nhà sản xuất toàn năng Subin sẽ đến với vòng quan sát ạ. Thôi, không buồn nhá. Không sao, anh em mình cũng cố gắng rồi, không sao hết. Cố gắng nhá. Mình sẽ phục thù vào vòng tới. Không sao nhá. Cuộc chơi mà. Ok. Ok, cố lên. White Concert by Year One, festival âm nhạc kéo dài hơn 10 tiếng với hơn 50 nghệ sĩ tại Vinhomes Ocean Park 3. Chính thức mở bán vé vào 11 giờ ngày 21 tháng 10 năm 2025 trên Ticketbox. Mình cùng đoàn viên thôi. Tổ trước Hiếu là người thấp điểm nhất, tại vì Hiếu không có Hiếu cơ là hội gì 122. trên con mùa. Thế ok. Không biết bảng điểm sao. Chắc vòng này tính điểm mới đúng không? Cái đâu đến điểm cũ đâu. Điểm cá nhân á, nó sẽ cộng được tất cả, nó cùng diễn luôn. Và đợt này đóng băng là hay không là dựa vào 3 người thấp điểm cá nhân nhất. Có một là có anh Hiếu, xong rồi đến em, xong rồi đến anh Quan, là 3 người thấp nhất. Sau công diễn 1 vừa rồi, em khá là tự tin về bản thân nhưng mà mọi người lại vẫn chưa công nhận em đủ nhiều. Vậy nên là ở lần công diễn 2 lần này em vẫn làm tốt và một lần nữa em lại kỳ vọng rằng em lại được mọi người công nhận nhiều hơn. Hơi lo sợ rằng là mình lại một lần nữa bị hớ. Thật ra là nếu vòng trước em thấp điểm nhưng vòng này em cao điểm mà tự nhiên em sẽ leo lên cao mà. Thì cái này là một quá trình mà. Làm gì có ai cao mãi mà, làm gì có ai thấp mãi, cố thôi. Người duy nhất mình nghĩ là có thể sẽ bị đóng băng là Hiếu thôi. Bởi vì công diễn 1 thì Hiếu không diễn nên là cái điểm cá nhân của Hiếu khá là thấp so với mặt bằng các bạn còn lại. Xin mời các tân binh được gọi tên nhận kết quả.
Đầu tiên, xin mời Tân binh Đức Duy. Thôi là người đầu tiên. Đi cùng với tân binh Đức Duy, xin mời tân binh Duy Lân. Đi anh em mình đi. Lên anh em. Cố lên nhá. Đầu xuôi đuôi lọt nhá. Đầu xuôi đuôi lọt nhá, đầu xuôi đuôi lọt nhá. Đừng nghĩ gì nhiều nhá, đừng nghĩ gì nhiều. Vì nếu mà Duy ở mức 5 rồi thì lo cho Duy Lân nhiều hơn. Nhưng mà thấy cái này Duy Lân ok mà. Để Duy ok. Để Duy Lân ok á. Duy Lân ok. Đột phá hơn đấy. 안녕하세요. Rồi, đứng bên đây đi. 1, 2, 3. An toàn, ok. Anh em mình đều an toàn. Đặng Đức Duy an toàn, Lê Duy Lân an toàn. Nhưng mà anh em có thấy Lân dạo này không trầm như hồi xưa trầm đang vui, đang tận hưởng hơn rồi. Hồi là nhóm 1 đi học Duy Lân chán lắm, khó chịu Duy Lân lắm luôn, thật sự. Cứ kiểu rụt rè, kiểu cảm thấy tự ti, có lỗi ấy. Bây giờ cải thiện thêm cái đừng có bị sợ khi thua nữa là được. Đúng. Không, vẫn còn. Bữa ổng tâm sự với em nó vẫn còn. Anh bảo nó cần cải thiện cái đấy. Thấy rõ được sự tiến bộ luôn đấy. Người em lo nhất chắc là Sơn. hay là bây giờ chọn cái xong rồi đổi nhau đi. Đổi nhau thôi. Ok. Đổi này, đổi nhau. Rồi, ok. Khả năng Đỗ Minh Tân. Tại vì Tân em cảm nhận thấy cái năng lượng của Tân lần này đang khá là, không biết là Tân có đang kiềm cái năng lượng của mình lại để cho nó đồng đều với anh em hay không, nhưng mà lần này năng lượng của Tân nó không được như những lần trước, nó không quá bùng nổ, nó không quá là nổi bật. Em lại nhận được bìa của anh Sơn thì em mở ra em thấy mà mình còn thiếu đúng 0,4% là mình thiếu mỗi 3 phút. Đây. Thiếu đúng 3 phút, nghĩa là hay là lúc ấy 3 người đấy bị sinh. What's up? Rồi. Sao rồi? Nhất thứ nhất. Biết chưa cái đến chưa? Ra cùng nhau nhá. 1, 2, 3. Nổi không? Rồi, chúc mừng anh em. Ui, không khổ đoán lắm, hai người này thì không khổ đoán lắm. Không khổ đoán lắm. Không khổ đoán lắm. Anh với anh Long không khổ đoán lắm. Anh em một đâu? Không mở đi một qua không mở nhá. Nào, 1, 1, 2, 3. Ôi.
đóng băng rồi. Ok, không sao cả. Chúc mừng. Không sao, Không sao. Không sao hết. Gã bạn cho em. Gã Anh bạn cho em sẽ nha. cứu em, không sao hết. Yên tâm. Em vừa nói luôn. Không sao. Vâng. Không sao, em sẽ cứu anh. Tôi tin mọi người mà, gì đó mình không. Chấp nhận. Đúng không à? Không, em can đảm hơn rồi. Mặc dù mình biết rằng Tân đang cố gắng tỏ ra là Tân ổn, nhưng mà thực ra bên trong Tân còn đang rất là nhiều sự hỗn độn và cảm giác như Tân của cái lúc mà những kỳ sát hạch Project 100 và Tân ở bây giờ đang khá là khác nhau. Em đã chuẩn bị tâm lý từ hôm qua rồi, cũng không có. Anh hay chuẩn bị tâm lý lắm, không tí khóc mà coi. Thì không biết sao nữa, nhưng mà em đang nghĩ em bị tích cực độc hại. Em giấu hết cảm xúc của em vào trong. Em biết trong cái hành trình này cần sự tập trung và cần sự tinh thần đồng đội anh em khá là cao, nên là em cũng không có muốn làm cho anh em bị phiền lòng. Mình muốn nhìn thấy một hình ảnh Tân vô tư và hồn nhiên như trước, đón nhận mọi thứ bằng đúng cái cảm xúc thật của mình. Tại vì mình không muốn đánh mất một cái cá tính và một cái bản sắc của bất cứ một thành viên nào ở trong Tân binh toàn năng. Bởi vì các em thực sự là những người tốt, những người tử tế. Vậy thì chả có việc gì mà các em phải kiểu thay đổi về cái đấy cả. Mình vẫn muốn các em ấy được tự do thể hiện cảm xúc của mình đúng với lứa tuổi của các em. Go with the flow. Mấy anh em đã bằng em được, không sao. Go with the flow. Đây, 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 người mà có 6 người băng rồi, còn 5 người nữa là tận 2 người đóng băng. Còn là anh Quân này, còn anh Quân, anh Hiếu. Anh Hiếu, Quân Hiếu, Quan, Nguyên Lâm Anh. Nguyên Lâm Anh. Ôi thế. Thế 3, mấy con tưởng đấy mạnh. Trong kia nhá, ngoài Hiếu ra nhá, là điểm cá nhân đang còn thấp. Thì 4 người còn lại thì có lớp nào rất cao luôn. Là anh Quan thấp. Mỗi Quan. Mỗi Quan nữa, anh Quan. Nghĩ là làm anh sẽ đi Phúc Nguyên. Anh với Hiếu đóng băng đi chung. Không bài. Không có nói thật mà, tại vì tình hình thực tế nó đang phản ánh đúng. Đúng gì? Sao nó băng được? Khoảng cách giữa anh với mọi người, với anh Hiếu với mọi người khá là xa, nên là khó kéo lại. Có những cái khoảnh khắc nhất định thì em đã nghĩ em sẽ là người đóng băng. Xin mời tân binh Hồ Đông Quang và tân binh Thái Lê Minh Hiếu. Nhất là cái lúc mà em được đọc tên đi vào cùng với Hiếu á, em nghĩ có thể là hai đứa em và Hiếu sẽ đóng băng luôn. Ok. Có thì không? Thì làm gì? Chọn cái gì đây? Anh chọn đi. Cứ xem nhé. Quay đi một cái xem. Được bao nhiêu thì la lên nhé. Không biết sao nữa, thì khúc đấy kiểu thấy hơi hèn một tí, kiểu hơi kiểu qua bên này xem chưa, tự nhiên qua bên này xem reaction của ông Quan mở ra được cái phong bì của mình, không biết sao. Sao? Đổi đi, biết rồi. Ano, sao? Kết quả của em là bị đóng băng. Minh Hiếu thì có vẻ đón nhận cái việc đóng băng đấy là nhẹ nhàng nhất. Nhưng mà cậu bé này chắc chắn là cũng sẽ có nhiều suy nghĩ đấy.
khi mà bản thân mình một lần thì bị không được diễn và một lần thì rơi vào tình trạng đóng băng. Cái việc mà vừa mới quay trở lại được một công diễn xong rồi lại bị đóng băng, cái công diễn tiếp theo nó cũng sẽ gây ảnh hưởng tâm lý rất lớn cho Hiếu. Bạn nào cũng tâm lý này, khổ lắm. Trời ơi, đóng băng à, bỏ anh cứu. Em đóng băng là thứ hai rồi còn. Anh em đi. Mở cái này ra đã. Thế đây là cảm giác của mấy leader và mentor. Yes. Mà mình cần đỡ căng thẳng hơn thì 1, 2, 3. Em cảm thấy em không biết phải diễn tả bằng từ ngữ gì luôn. Cảm thấy rất là khó chịu. Bảo bất ngờ thì có, nhưng mà không phải là kiểu bất ngờ mình phải sốt lên. Ủa, cả ba luôn hả? Ba người đi một lúc luôn hả? Sao vậy? Rồi, ôm cái nè. Sao rồi anh em? Ai làm nó không? Có ai làm nó không? Đóng băng, bị đóng băng thì lúc đó em đơ. Em không biết là trước giờ có trường hợp nào một leader bị đóng băng hay không. Em nghĩ chưa bao giờ có trường hợp đó và em là cái trường hợp đó luôn, nên là lúc đó em cũng không biết nói gì hết ngoài gọi là cái sự bất ngờ đối với bản thân. Lúc đó em nhiều suy nghĩ lắm, trong đầu em chạy tùm lum tùm la hết á. Hơi buồn một xíu, không buồn nhiều nha, buồn nhiều. Mình nhìn thấy một cái sự thất vọng khá rõ đến từ Minh Quân. Rất là tiếc cho Minh Quân. Sau một công diễn, mình cảm nhận như Minh Quân trưởng thành hơn rất nhiều. Và khi mà nhìn thấy cái kết quả là Minh Quân bị đóng băng thì mình cũng rất sợ rằng Minh Quân sẽ rơi vào trạng thái bị xuống tinh thần. Kiểu như là có một cái suy nghĩ là mình đã làm bao nhiêu thứ như vậy rồi, nhưng mà tại sao mình lại là cái người bị ở lại. Mình rất là lo cho Minh Quân. Tụi em thật sự không chấp nhận được cái luật chơi, cái kết quả bị đóng băng như thế này. Đây là một cuộc chơi mà, cuộc chơi nó sẽ có luật lệ riêng của nó và khi mình chấp nhận mình có mặt ở đây thì mình phải chấp nhận tất cả. Đây thực sự là một cái kết quả mà những người an toàn cũng không hề cảm thấy vui một chút nào hết. Không hề cảm thấy nhẹ nhõm một chút nào cả. Tại vì mình bị mất đi một thành viên, thậm chí là 3 thành viên trong lần này nữa. Nên là người bị đóng băng thì sẽ phải tiếp tục cố gắng. Người được an toàn thì lại càng phải cố gắng nhiều hơn để có thể giải cứu những người bị đóng băng. Lô mày được. Thôi, ôm tất cả một cái. Chúng ta đã có một cái công diễn mà ngay từ đầu khi mà anh hỏi các em lúc mà mình mới vào ấy rằng các em cảm thấy như thế nào về cái công diễn 2 vừa rồi thì mọi người đều cảm thấy mãn nguyện. Nói chung là mình cũng dốc hết sức lực để mình làm rồi. Anh chỉ muốn nhắn nhủ với 3 người. Cái kết quả này nó không đánh giá được hết toàn bộ những cái quá trình của các em. Anh chỉ mong là mấy đứa không có gì phải tự ti cả. Và tất cả mọi người còn lại ở đây sẽ chắc chắn là sẽ cứu các em. Đây nó chỉ là một cái thử thách để nó giúp anh em mình đoàn kết hơn. Vô một cái đi. 1, 2, 3, go! Ok.
Vậy là tất cả các bạn tân binh thăng cấp của chúng ta đều đã biết được kết quả cá nhân của mình sau phần công diễn 2. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau nhìn lại số điểm tích lũy mà các bạn đã có được sau đêm công diễn 2. Đầu tiên, chúng ta sẽ đến với số điểm cá nhân của các bạn tại vòng công diễn 2. Xin mời màn hình ạ. Tiếc. Em nghĩ là nếu mà em được tham gia công 1 thì hiện tại bây giờ người đóng băng sẽ không phải là em. Những kết quả điểm cá nhân vòng 2 chỉ có 83 điểm thôi, thấp nhất. Nhưng mà em vẫn cười, em vẫn vui. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với tổng số điểm tích lũy sau 2 đêm công diễn. Xin mời màn hình ạ. Wow, Lâm Anh. Lâm Anh điểm cao vậy? Ngàn luôn. Sao tròn nhìn đẹp thế này? Không tin được. Mình đang làm nông dân, nhưng tự nhiên có sức mạnh nhập vào người thành Superman. Tự nhiên em lại bị áp lực ngang. Dẫn đầu danh sách, chúng ta có Nguyễn Lâm Anh với 1.000 điểm tích lũy. Tiếp đến là Bạch Hồng Cường với 965 điểm. Và ở hạng 3, chúng ta có Phúc Nguyên với 851 điểm. Và sau 2 đêm công diễn, sẽ có 3 tân binh thăng cấp bị đóng băng tại công diễn 3. Đó chính là Minh Quân, Minh Tân, Thái Lê Minh Hiếu. Thì Thảo Tâm biết rằng đây chưa phải là một cái kết mà như mong muốn của 11 tân binh thăng cấp cũng như là nhà sản xuất Toàn năng Subin. Tuy nhiên, mong là nhà sản xuất Toàn năng Subin cũng như tất cả các tân binh đang có mặt tại đây sẽ tiếp tục giữ được nhiệt huyết để có thể tiếp tục cống hiến và chinh phục tại các công diễn sau. Xin chào và Thảo Tâm sẽ gặp lại các bạn ở nội dung tiếp theo. Anh chỉ nói đơn giản như này thôi. Cái kỷ luật ấy là cái cực kỳ quan trọng. Tức là khi mà các em đi học thì nên học cho tử tế. 안녕하세요. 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 Xin chào. Xin chào. Xin chào. Yeah. Buổi họp ngày hôm nay để cả hai bên cùng tìm ra một cái phương pháp, tìm ra một cái cách để giúp các bạn cải thiện hơn trong cái thời gian sắp tới. Tại vì hiện tại bây giờ chúng ta bắt đầu đang bước vào những cái giai đoạn nó rất là quan trọng. Đó chính là cái main show, tức là showdown rồi. Nên là Subin rất muốn trong cái khoảng thời gian sắp tới thì mình sẽ phải có cái phương pháp để giúp các bạn cải thiện hơn về thái độ học tập cũng như là tập luyện. Trước mắt thì Subin muốn nghe những cái chia sẻ của hai thầy về tình hình hiện tại của các bạn, và rất là muốn nghe những cái ý kiến của các thầy về các cái bạn tân binh trong thời gian vừa rồi. 민호 선생님 먼저 말씀. 일단 아이들이 좀 수업 태도를 좀 안 좋게 가져간 부분이 분명 있긴 있었는데, 그게 그냥 아이들이 뭐 수업을 듣기 싫어서 혹은 뭐 개인적인 감정 그런 것 때문이라기보다는 이 수업이나 뭐 연습하는 스케줄 이외의 스케줄들이 너무 많고, 그리고 또 시간이 너무 촉박하고 뭐 컨디션이 안 좋은 상태에서도 계속 스케줄이 감행되고, 그러다 보니까 아이들이 조금 힘들어서 지쳐서 진짜 피곤해서 그런 좀 안 좋은 태도들이 나온 게 좀 대부분이어서 개개인들이 좀
나쁜 마음을 먹고 그렇게 해서 못된 모습을 보여줬다기보다는 Đối với cá nhân Soobin thì Soobin là người chịu trách nhiệm với các bạn, và Soobin cũng đã được cập nhật những cái report từ các thầy qua từng ngày. Thì hầu như là có những cái bạn mà có cái thái độ khá là tốt, nhưng mà có những bạn thì thường xuyên dài ngày là đều có những cái tâm trạng, cái tinh thần nó bị giảm sút ấy. Thì cái này nó cũng là một cái rất là đáng lo cho cái quá trình sắp tới. Vì là cái khoảng thời gian của mình tập không có nhiều, thì tất cả các cái buổi học mà các bạn ấy đang theo học bây giờ ấy thì phải là những cái buổi học chất lượng. Và Soobin cũng không muốn hai thầy sẽ có những cái bực dọc hay là có những cái khó chịu chỉ vì là những cá nhân mà có cái thái độ không tốt, cái sự tập trung nó không được cao độ cho cái buổi học đó. 사실 말씀해주신 대로 수업 중간에 뭐 핸드폰을 하는 멤버나 아니면 뭐 좀 너무 산만한 멤버들이 있긴 한데, 그런 사람들은 좀 말씀해주신 대로 저희가 뭐 수빈님한테 전달을 드리든 그런 방식으로 해서 좀 또 걔네들에게도 조금 제재가 필요하지 않을까 싶기는 합니다. 사실 저와 옆에 댄스 선생님은 한국 사람이다 보니까 수업을 진행하는 데 있어서 통역이 계속 중간에 계속 있어야 돼서 원활한 소통이 다이렉트로 진행이 좀 안 되는 경우가 좀 있고, 그런 시간들 때문에 중간중간 애들이 좀 떠들거나 자기네들끼리 얘기를 하거나 일대 다수다 보니까 그런 경우들이 빈번하게 발생을 하는데, 그거를 수업 시간 내에서도 좀 더 집중하라고 매번 얘기를 해도 사실 애들이 그냥 나빠서가 아니라 좀 산만해질 수 있는 시스템이라고 생각을 하거든요. 계속 피곤한 상황에서 통역을 거쳐서 계속 이야기를 전달하다 보니까. 그리고 좀 지각을 하고 그러는 부분에 있어서도 제가 수업을 하다 보면 딱 애들 둘레 여섯 11명 10명이네, 한 명 누가 왜 안 왔어, 이런 부분들을 제가 물어봐야지 제가 들어요. 딱 왔을 때 좀 누구누구가 뭐 10분 정도 늦을 것 같답니다, 죄송합니다, 이런 시스템이 아니라 왜 아직 안 왔어요? 를 제가 항상 물어봐야 되는 그런 시스템이어서. Cái khoảng thời gian vừa rồi mọi người rất bận, rất vất vả. Anh nhìn thấy, anh rất thương các em. Thế nhưng mà chúng ta ở đây đều hiểu một điều rằng là chúng ta đang ở trong một cái môi trường mà chúng ta phải rèn, chúng ta phải có những cái lúc như thế này thì chúng ta mới trưởng thành, và chúng ta mới có cái cơ hội để chúng ta lột xác được. Còn nếu như không có khoảng thời gian này thì anh nghĩ là rất khó cho các em để mà có thể tự mình làm được từng đấy việc. Anh và các thầy cũng có trao đổi qua về cái tình hình học tập của các em. Thì anh vẫn được report và update tất cả những cái tình hình học tập của các bạn theo từng ngày luôn. Và anh luôn luôn đọc và anh xem hết tất cả những cái diễn biến mà các bạn học trong vòng một ngày nó như thế nào. Và khi mà anh đọc những cái report và những cái báo cáo đấy thì anh cảm thấy hơi buồn. Thực sự là anh hơi buồn. Thì anh muốn rằng là kể cả là mình hay là các bạn ấy, thì khi mà thầy nhận xét các bạn ấy thì mình cũng sẽ tự rút được ra cái kinh nghiệm cho bản thân mình, là chúng ta phải có một cái ý thức. Tức là khi mà mình đi học mà thầy giáo không phải là người Việt, người ta là các chuyên gia đến từ Hàn Quốc, mình là thực tập sinh, và khi mà họ bay từ Hàn Quốc sang đây và họ bỏ thời gian ra để họ đào tạo chúng ta, thì chúng ta cũng nên dành một cái sự tôn trọng tối thiểu dành cho họ, đó chính là tập trung. Và chúng ta hạn chế làm việc riêng, hạn chế dùng điện thoại, để ít nhất là họ nhìn thấy là họ dạy thì mình có tiếp thu và mình có lắng nghe. Còn anh không muốn rằng sau chương trình này, khi mà các thầy và các chuyên gia quay trở lại Hàn Quốc và họ sẽ đi nói rằng là ôi, tại sao sang Việt Nam mà tại sao dạy các bạn ấy mà các bạn ấy ý thức kém như vậy. Thực sự là nó rất là xấu hổ. Và
các em là những người coi như là một cái lứa đầu tiên của Việt Nam mà được gọi là tiếp cận với những cái anh nghĩ rằng là nó là tốt nhất ở một cái hệ đào tạo một idol ở thời điểm bây giờ rồi. Nên là hãy giúp anh. Chúng ta hãy có một cái kỷ luật cho bản thân nhiều hơn. Hãy tự nhắc nhở với bản thân rằng cái gì nên, cái gì không nên trước khi mình làm một việc gì đấy. Thì anh nghĩ rằng là mình sẽ tập được một cái việc tự control của bản thân như thế, thì như vậy các em mới có thể trở thành idol. Nếu như các em đã chọn xác định là mình là một idol ấy, thì mình phải nghiêm khắc với bản thân hơn. Và trước mắt chúng ta ấy, còn rất nhiều những cái thử thách và những cái gian nan, những cái bài test và những cái công diễn nữa. Anh không muốn nhìn các em vì một cái gì đấy mà bị trì trệ cái tâm lý của mình. Vì thực sự ra khi mà vào một cái guồng gì đấy ấy, nó sẽ hai tâm lý nó sẽ rất dễ xảy ra. Một là mình nản, hai là mình quyết liệt. Nhưng mà với cái thể trạng mà nó luôn luôn bị kiểu over và bị mệt ấy, thì cái tâm lý mà nản nó sẽ chiếm nhiều hơn. Sau khi được anh Subin góp ý nhận xét về cái quá trình tập luyện của bọn em ở thời gian vừa qua, sau khi trao đổi với các thầy thì em nghĩ tinh thần và tâm lý là hai thứ mà bọn em đang cần cải thiện nhiều nhất. Chắc chắn là rất là nhiều thành viên trong số bọn em chưa sẵn sàng với cái lịch trình, cường độ, cái khối lượng tập luyện nó dày đặc như vậy. Và khi mà bọn em chưa sẵn sàng thì em sẽ gặp rất là nhiều vấn đề về tinh thần và tâm lý. Và kéo theo đó là những cái sự mất tập trung nhất định ở những cái thời điểm nhất định. Tụi em cần phải củng cố lại tinh thần, vững chắc lại cái tâm lý của bọn em, để những cái công diễn sau bọn em không lặp lại những cái sai lầm tương tự. Ai cũng có phải khoảng thời gian khổ luyện và vất vả rồi. Nên là muốn mài một cái viên ngọc thô trở thành một cái viên kim cương thì chúng ta phải có những cái khoảng thời gian như thế này. Là một người nghệ sĩ, là một người idol ấy, sẽ phải đánh đổi. Chắc chắn là phải đánh đổi. Chúng ta sẽ không có được cuộc sống như người bình thường. Mình phải clear rõ về một vấn đề như thế. Nếu như sau này các em thực sự nổi tiếng, các em sẽ cảm thấy cái sự cô đơn ấy và cái sự bí bách ấy nó sẽ đến. Nhưng mà anh nghĩ rằng là bởi vì chúng ta có anh em, chúng ta hoạt động nhóm, có anh em, có bạn bè, có đồng nghiệp ở bên cạnh, thì những cái lúc mà mình cảm thấy cô đơn như vậy thì sẽ có những người bên cạnh hỗ trợ và động viên. Lúc mà nghe câu đấy xong em thấy hơi chạm. Trước đây em cũng chỉ nghĩ đơn giản là người nổi tiếng thì là người nổi tiếng thôi. Mình ra ngoài đường thì mình sẽ được nhiều người biết đến, âm nhạc của mình sẽ có nhiều người nghe và mình sẽ được tung hô. Nhưng mà sau khi được trải nghiệm một phần cuộc sống của idol, em mới cảm thấy cái sự cô đơn. Mình phải hạn chế tất cả mọi thứ mình đã ở trước đó lại. Và cũng trộm vía là mình có anh em, mình có các anh em vẫn đang sinh hoạt và sinh sống cùng mình. Cho nên là chúng mình cứ bù trừ qua lại cho nhau bằng cách là push tinh thần nhau lên và cày lại, cày liên tục để cho cái lửa nghề đi lên. Và để kết thúc cho cái buổi ngày hôm nay, khi mà anh nói những điều này ấy, anh rất muốn và anh đề bạt với cả nhà sản xuất, anh có một cái hướng và anh cũng đã được các thầy đồng ý. Đó chính là anh đã đưa ra một cái giống như kiểu là một cái sổ ghi đầu bài ấy. Sau mỗi một buổi học của các em, các thầy sẽ có quyền và có trách nhiệm là sẽ chấm điểm các em sau mỗi một buổi học. Subin có một cái phương pháp để chấm, đó chính là Subin có đưa ra một cái ý kiến là công diễn 2 đổ đi, các thầy sẽ là người chấm điểm các bạn ý sau mỗi một ngày đi học. Sẽ có một cái thang điểm, thì bạn nào tốt thì thầy sẽ cộng điểm, còn bạn nào mà có thái độ không tốt và cái mức độ tập luyện nó không ổn thì các thầy có thể trừ điểm và nót lại cái không tốt đó. Và cái điểm mà các thầy chấm đó nó sẽ liên quan đến cái điểm cá nhân trong cái chương trình các bạn đang thi. Và Subin muốn là
từ cái điểm chấm đó để các bạn ý biết được rằng là bây giờ các thầy cũng sẽ là người theo dõi cái quá trình của các bạn ý, để các bạn ý có một cái thái độ học tập và tập luyện nó tốt hơn. Cái điểm đó sẽ là cái điểm giống như kiểu mọi người thi đua ấy. Và anh muốn anh nhìn cái bảng điểm đấy, anh sẽ nhìn rõ nhất là ai sẽ là người cố gắng và ai sẽ là người tụt lại ở đằng sau. Đấy sẽ là một cái hướng của anh để khắc phục cái tình trạng này. Và anh mong muốn rằng là ý thức cũng như kỷ luật và tất cả mọi thứ của chúng ta trong những ngày sắp tới nó sẽ tốt hơn, và anh sẽ được nhận những cái feedback tốt hơn từ các thầy. Đây là những cái lời mà anh chia sẻ với mục đích là anh không có trách mắng các em, tại vì anh rất thương các em, phải thật sự là anh rất là thương các em, nhưng anh muốn các em tốt hơn và chúng ta có kỷ luật hơn, nên là anh buộc phải làm như thế này nha. Yeah. Cố gắng nhá. Yeah. Nói chung là vì bản thân mình cũng được, vì gia đình cũng được, vì bạn bè, vì người thân, vì chương trình, vì whatever, cái gì cũng được. Nhưng anh rất mong các em sẽ trở thành những người nghệ sĩ thực thụ, và ai cũng sẽ đều có một cái trải nghiệm mà các em sẽ không bao giờ quên khi mà ở trong Tân Binh Đón Năm. Yeah. Dạ vâng ạ. Cảm ơn Subin. Cảm ơn anh. Rồi, ok. Thôi, nghỉ nhá. Thank you mọi người. Cảm ơn anh ạ. Cảm ơn anh ơi. Cố lên mọi người. Cố lên, cố lên. Săn vote mỗi ngày, tải Mango Plus ngay. Bây giờ chúng tôi vừa vừa xong công diễn thứ hai. Bây giờ chúng tôi đang lén lên để chúc mừng sinh nhật anh Subin. Chào chú, chào cô ạ. Chú gì, chú cô gì tấm hình. Wow. Đã úp sọt anh Subin. Sọt anh Subin đấy. Thật là đỉnh. Nó make up cũng còn. Chúng tôi đang đi chúc sinh nhật. Bé Subin đang cầm bánh. Ôi trời ơi, thank you. Đây thôi, ướt cái. Gì à? Anh có một điều ước là nói chung là anh khi mà anh tham gia vào chương trình này ấy, anh chỉ muốn là mang lại một cái gì đấy dành cho các em với năng lực của anh và với khả năng của anh. Trong những ngày vừa rồi thì có những ngày mà anh rất là bận rộn và anh không có theo sát được các em quá nhiều, nhưng mà ở đằng sau thì anh vẫn làm những cái thứ mà cần phải làm. Nên là anh rất là mong là các em sẽ yên tâm bởi những cái gì mà anh đã chuẩn bị và anh đã set up. Và anh mong rằng là mong các bạn sẽ luôn luôn trân trọng về cái khoảng thời gian này, vẫn tiếp tục cống hiến và dành toàn bộ sức lực cũng như là tâm trí và tất cả những gì mà các bạn có để cho chúng ta có một cái chương trình cũng như là có một cái bước tiến ở trong sự nghiệp của các em. Và đặc biệt là anh đã nói đi nói lại một cái điều rất quan trọng, đó chính là anh muốn nhìn thấy sự thay đổi của từng người qua từng công diễn, mà chính bản thân của các bạn sẽ phải nhận ra cái điều đấy mới là cái điều quan trọng nhất. Và nếu như mà anh làm được cái điều đấy giúp các em thì đấy là cái mong muốn của anh nhất ở trong năm nay và trong chương trình này. Đấy, ok. Thank you, thank you. Bố à? Bố em number one. Rồi, đi thay đồ đi để người ta phỏng vấn đi. Thank you. Rồi, cảm ơn nhá. Thank you. Thank you mấy đứa. Hy vọng là năm sau vẫn được ăn sinh nhật với cả mấy đứa nữa. Nhá, năm sau vẫn được ăn sinh nhật với mấy đứa. Thank you. Ok. Chắc là sinh nhật vui nhất từ trước rồi đấy. Vui đấy.
Lần đầu tiên sinh nhật mà có nhiều con như này.